Ngay sau đó thì trận chiến đã bắt đầu nổ ra với tình thế căng thẳng mà ai nấy cũng sôi nổi đánh đấm hết mình. Nhưng mà mặc dù vậy thì thằng khứa Nirei vẫn đứng rón rén tại một chỗ mà quan sát cái tình thế này. Bởi vì tình thế này nôn nao quá thì Nirei tính chạy đi để báo Pikachu, nhưng mà không ngờ tới cậu ta đã bị tụi này đập cho đo ván ngay tại chỗ. Bây giờ Sakura cũng chú ý qua Nirei, với hơi thở của cậu ta càng lúc càng hổn hển thì một tên áo trắng liền tiến tới tung đòn đánh thẳng vào Nirei. Quay trở lại thực tại thì nhóm người của Sakura đang tra dò thông tin về băng kia và họ được biết nhóm đó tên là Kyu. Đó là một băng nhỏ kỳ lạ với biểu tượng giống như bộ xương rồng cộng thêm cái triết lý hoạt động và nguồn gốc hình thành đều không rõ. Thế nên tất cả những gì mà Nirei nghe được đều là tin đồn phạm tội. Với những thứ vừa rồi thì Sakura lại chắc rằng bọn nó có thể làm mấy trò bệnh hoạn như thế chắc chắn không phải người tốt. Nhưng mà dù chúng có là ai đi nữa thì việc quan trọng bây giờ là chỉ cần đưa được Nagato về là xong. Nghe xong mấy khứa kia cũng chắc rằng nếu bị cản trở thì chỉ còn cách đấm nó thôi. Nhưng đám Kyu dù đối thủ chỉ đơn độc chúng cũng sẵn sàng lao vào hội đồng. Hơn nữa bọn nó còn dùng gậy bóng chày hay ống sắt đánh đập thẳng tay, vậy nên tuyệt đối không được chủ quan. Sau đó cả nhóm cũng đến được chỗ của bọn Kyu và đây cũng là nơi hoạt động chính của bọn nó. Và rồi tất cả cũng tiến về phía trước nhưng mà cửa để vào trong thì cũng khóa hẳn rồi nên cũng chẳng biết cách nào để vào. Đột nhiên tiếng píp mỗi lúc càng nhiều văng vẳng bên tai Sakura làm cậu ta khó chịu mà quay qua check va luôn khứa Nirei vì nó ồn ào quãi trường. Còn anh thanh niên tóc dài Sujishita liền tiến thẳng về phía trước và kéo cửa càng lúc càng mạnh, rồi kéo vài phát nó cũng chẳng chịu mở nên cậu ta cũng dùng chân của mình đạp một phát thì cái dây xích liền vỡ nát. Thấy được cảnh này thì mấy khứa kia cũng không phục rồi cả bọn cũng tiến vào trong. Đột nhiên từ bên trong có một giọng của đám người kia liền phát ra và họ muốn chào đón nhóm của Sakura và quay về phía Nagato bị trói. Sau đó thằng khứa kia liền xách Nagato nên với hành động khinh bỉ làm cho Anzai cũng phải tức giận mà muốn lao đến xử lý bọn chúng ngay và luôn. Thế nhưng Sakura lại ngăn cản và muốn bọn chúng trả Nagato về, bởi vì làm đếch có vụ như này và khứa Nagato này vẫn chưa hoàn thành được chỉ tiêu được đề ra. Thế nên bọn chúng muốn nhiều việc phải làm với Nagato. Sau đó tên trùm liền lè lưỡi chế nhạo lấy Sakura. Với điệu cười nhạo khinh bỉ mình đã làm cho Sakura phải bật haki quan sát mà tức giận lại. Cậu ta quyết tâm đập bọn chúng trước rồi đưa cậu ta đi sau. Nghe xong điều này thì khứa bên kia cũng tỏ ra vẻ mặt hơi sợ, nhưng mà là sợ hơi nhây vì tụi mi dám kéo cả đám đông đến như vậy mà cũng tự gọi mình là anh hùng boy thành phố. Ngay lập tức thì từ đâu ra phía sau một đám cũng tiến đến bao vây nhóm của Sakura làm cho tất cả ai nấy cũng hoảng sợ vì không như lời đồn, vì họ chỉ nghe bọn này là băng nhóm nhỏ. Lúc này tất cả cũng bị bao vây mà ở dưới thanh niên tóc cam cũng hứng thú hơn hẳn ra vì đây là lúc khởi động tay chân, còn Suo lại cảm thấy cũng may là Sujishita đang nóng máu rồi. Nhưng mà khứa này lại theo chủ nghĩa của Umemiya, bởi vì nếu là anh ta thì chắc chắn sẽ không tha cho tụi nó. Mặc dù thế thì Sakura lại thét lên yêu cầu tất cả lùi ra xa để cho một mình cậu ta giải quyết cái đám này. Nghe nói cũng có cá tính nên cũng làm mấy anh giai kia nghe như kiểu bị hip hop mà đang chơi đá bóng. Còn mấy đứa khác lại thấy việc chơi bóng đá cũng đâu có một mình được và lớp trưởng thích chiếm hào quang một mình là không có được mô. Thế nên bọn chúng quyết định khởi động tay chân chung. Thấy càng lúc không khí càng thay đổi càng gay cấn nên khứa đầu sỏ trên kia cũng thấy thú vị, thế là ra lệnh cho cả đám lao vào va nhau để tụi bay. Vừa dứt lời thì bên Kyu liền lao đến thẳng về phía trước như ong vỡ tổ và nhóm Trường Fujin cũng chẳng chịu thua mà lao đến. Ngay lập tức cả hai bên liền nhảy vào đánh nhau loạn xạ. Từ phía xa thanh niên kia chụp được cây gậy, thế là anh ta phối hợp đòn kèm kịp với người khác hạ gục được một tên. Tiếp đến là tên thứ hai cũng bị vật xuống, kể cả Taiga đầu cam và Mitsuki Kiryu cũng nhanh chóng hạ thêm vài tên. Bên kia thì Suo cũng chẳng chịu hơn thua mà hạ gục thêm một tên. Nhưng mà cậu ta phải đứng đấy để vác thêm cục tạ mang tên Nerei. Còn Sakura bây giờ cộng thêm Sujishita cũng mạnh vô cùng tận mà đấm mấy tên ra bã. Điều này cũng làm mấy khứa kia lại không ngờ đến Sakura cũng mạnh như vậy. Ngay lập tức Sakura liền lao lên kẹp cổ tên kia vật thẳng xuống dưới sàn. Phía bên trên thì tên trùm cũng để ý đến 5 người mạnh nhất của Fujin. Quay trở lại thì Sakura yêu cầu Anzai hành động và cả hai liền lao lên phía trước nhờ mọi người mở đường cho cả hai. Lúc này tên trùm sỏ cũng cảm thấy phấn khích, còn Nagato vẫn chẳng hiểu tại sao cậu ta lại đến cứu mình. Bây giờ thì Anzai cũng chạy thẳng lên trên mà tên trùm cũng đứng trước mặt để chờ. Ngay lập tức Anzai liền lao đến tấn công nhưng mọi đòn này hắn ta né là dễ rồi đỡ lấy nắm đấm của Anzai. Sau đó hắn ta liền sút thẳng một cái làm cho Anzai bật ngửa ra sau rồi trượt xuống cầu thang. Điều này làm Sakura mất cảnh giác và từ phía xa thì một tên liền lao đến tấn công cậu ta. Bây giờ thì cả hai cũng đối mặt với nhau mà Sakura cũng chẳng hiểu gì. Phía bên kia thì mọi người càng lúc càng loạn hẳn ra và 4 tên VIP của nhóm Kyu cũng xuất hiện đối mặt với 4 người mạnh nhất của Fujin. Tất cả cũng bắt đầu cởi mũ suốt mà hết thằng này tới thằng kia có cùng nụ cười đều cáng làm cho Sakura cũng tức giận. Ngay lập tức tên kia liền lao vào vụt Sakura và mọi đòn cậu ta cũng né được. Khứa này chính là con Go Takeru. Bên kia thì khứa kia cũng cầm gậy quật trúng Taiga mà cậu ta cũng đỡ được nó. Theo như Taiga biết thì dù là nắm đấm hay vũ khí thì đánh chúng là chúng, nhưng kẻ xấu không thuộc phe của Sakura thì phải thua cuộc. Khứa đó cũng chính là Kirishima Shizu, còn Sujishita lại đối mặt với tên cầm gậy mà hắn ta cũng thích thú rồi giới thiệu mình là Mogami Taishi.
Phía bên Mitsuki thì cậu ta liên tục né tránh đòn vụt gậy của tên kia mà né hoài, khứa kia cũng cảm thấy hơi điên rồi, hắn ta cũng giới thiệu mình là Kagazeni. Còn bên Suo cậu ta liên tục che chắn cho Nerei mọi đòn làm cho hắn ta cũng chẳng hiểu sao. Với tên chột mắt này chính là Tun Hansuke, bây giờ bốn người bên kia cũng cạn kiệt sức lực mà mất tập trung nên bị khứa kia đập cho một cú sấp mặt luôn. Thấy thế Sakura liền lao đến thì lại bị Kirishima cản lại và hắn ta liền cười khinh vì chẳng muốn bị bỏ lại nơi này. Điều này làm Sakura liền tức giận mà lao đến đấm thẳng một cú thì liền bị một tên khác đánh nén từ phía sau. Bây giờ Sakura cũng tức giận hơn hẳn ra. Phía bên trên thì tên trùm đang ngồi cười sặc lớn vì biết là do 5 tên kia nên mới giữ được thế cân bằng, nên nếu ngăn chúng lại thì với quân số này chắc chắn sẽ thắng thôi. Bởi vì 5 tên không những bị bao vây mà còn phải lo cho xung quanh nên không thể hiện được sức mạnh. Bởi vì khứa kia cũng chẳng nghĩ Anzai sẽ đến một mình nên đã kịp chuẩn bị trước số lượng nhiều như này mà toàn là bọn năm nhất bị lùa. Bây giờ Nirei đang cảm thấy hoảng sợ vì tình hình Fujin đang thất thế và cậu ta cũng biết bản thân mình là gánh nặng của Suo nên cậu ấy không chiến đấu được hết sức. Sau đó Nirei liền nhớ lại việc Umemiya nói về việc giống như lần với Shishitorin, bởi vì thấy cũng bất ổn nên Nirei quyết định lao thẳng về phía trước để đánh đấm có ích rồi đẩy tên kia ra một chỗ. Thấy thế một tên khác liền lao đến nắm lấy đầu Nirei rồi sút văng ra xa. Bây giờ mấy tên kia cũng bu bám lại một chỗ làm Nirei thở hổn hển. Sau đó một tên liền tiến đến tính ra đòn thì liền bị cái gì đó đánh văng ra xa hàng trăm mét. Từ trong đám khói đó thì Genkaji liền xuất hiện với bộ dạng ngầu lòi. Điều này làm Sakura cũng chẳng hiểu được tại sao. Rồi sau đó Enomoto và Kusumi cũng tiến đến chỗ Nirei. Cũng may mà bọn họ đến kịp và mọi sự chú ý liền hướng tới cái headphone với cây kẹo là Kaji. Bởi vì mọi người nghe đồn là cái gã mà một khi đã điên lên thì bất kể đối thủ có là ai cũng đập cho ra bã. Phía bên trên thì tên trùm cũng nói chuyện với giọng điệu khinh bỉ và không biết mấy người biết được bao nhiêu về lý do cuộc chiến này. Và bọn chúng cũng chỉ đến để gặp người bạn lâu năm Nagato thôi. Hắn ta cũng thắc mắc đến việc Fujin chẳng liên quan gì mà lại làm to chuyện ở đây thì khung vui mô phen. Thế nhưng Kaji lại thấy nó có liên quan đến nên cậu ta mới ở đây vì Bu Fujin là băng nhóm bảo vệ thành phố. Nghĩa là bọn họ bảo vệ mọi thứ trong thành phố dù là con người, đồ vật hay tình cảm. Thế nên vì tất cả chuyện đó mà cậu ta quyết định có mặt ở đây để bảo vệ vì bọn chúng đã đụng vào người của Fujin. Ngay sau đó Kaji liền gào thét lên làm ai đó cũng hoảng sợ. Sau đó tên trùm liền yêu cầu tất cả hoạt động tiếp nhưng không ai muốn vào chiến đấu nữa thì tên trùm liền nắm đầu Nagato lên cảnh báo tương lai tất cả. Điều này làm cho ai nấy cũng hoảng sợ mà cầm gậy lao đến đánh nhau, nhưng mà với tốc độ nhanh thì Enomoto và Kusumi đã nhanh chóng xử đẹp vài đứa nhanh gọn lẹ. Rồi tiếp đến Kaji liền giao việc cho cả hai rồi muốn xử lý tên trùm xỏ phía trên. Bây giờ Nerei cũng được đưa ra bên ngoài mà cậu ấy bây giờ cảm thấy bản thân hơi thảm hại. Bên trong Enomoto liền gào thét lên tạo động lực cho mọi người, còn Kaji nhanh chóng lao lên trước hạ gục từng tên rồi đối mặt với tên trùm nhưng hắn ta lại tỏ vẻ cười khinh. Thấy Anzai ngã phía dưới Kaji liền đỡ lên thì Sakura liền lên tiếng muốn đánh với tên trùm. Nghe xong thì Kaji liền đi thẳng đến trước hỏi Sakura về tình thế hiện tại thì tên kia liền muốn chen ngang. Ngay lập tức Kaji liền giơ chân ra thì hắn ta đã rén người lại mà sụng nụ luôn. Sau đó Kaji liền lấy cây kẹo mút ra và nói chuyện với Sakura về thằng kia. Nghe xong cậu ta liền quát lại thì lại bị ăn đấm và Kaji cũng cảnh cáo Sakura bởi vì cứ chăm chăm vào thằng đó nên cậu mới bị mấy thằng tép diêu này làm khó. Thậm chí còn không ở bên họ. Nghe đến đây thì Sakura cũng nhớ lại mọi thứ rồi gục người xuống nhưng Sakura vẫn muốn đối mặt với tên đó. Thế nhưng Kaji lại chắc rằng thằng kia cậu ta sẽ xử lý đẹp cho Sakura. Nhưng mà Sakura lại nhờ Kaji đấm dùm mình thằng đó 10 cái vào mặt. Còn Khứa cầm gậy lại tỏ vẻ vui mừng vì không phải Kaji nhưng Sakura lại đấm vào mặt mình một cú rồi cậu ta lại tỏ vẻ căng thẳng mà muốn xử gọn luôn cái thằng tóc vàng này. Sau đó thì một mình Kaji từ từ bước lên trên để đối mặt với tên trùm sò của Kyu và hắn ta cũng đang tỏ ra rất ngông mạn với cậu ta bởi vì được người nổi tiếng tiếp hạnh phúc quá. Và hắn ta cũng để ý đến việc ban nãy cậu ta cũng đánh tên đàn em để bắt chúng nghe lệnh còn gì. Sau đó tên này liền tiến lên phía trước cầm lấy cây gậy bóng chảy trên tay và từ từ khiêu khích lấy Kaji. Tiếp đến hắn ta liền nói đến việc bạo lực của tất cả đang làm ở đây và nó chẳng giống gì là Bofujin vì nó chỉ như cái mác bảo vệ thành phố. Bảo vệ người dân nghe mà phát bệnh mà cũng giống như bọn họ làm thôi. Thế nên là hắn ta muốn yêu cầu Kaji trong trận chiến này nếu cậu ta chiến thắng thì hãy gia nhập Kyu. Tên này cũng được biết tên với cái tên là Shingo. Nghe xong thì Kaji liền cảm thấy ngứa đít mà cái đó mà cũng gọi là cảm giác tuyệt vời thì mấy cái thể loại như này không có tư cách nói về Fujin. Ở bên dưới thì Sakura liền lao đến đạp vào tên Kirishima lùi ra xa và hắn ta cũng sốc hẳn về việc Sakura đã khác hẳn so với ban nãy. Thế nên hắn ta liền hét to lên kêu mấy thằng bồ tèo run sợ cái đếch gì thế. Đối phương chỉ có một thằng thôi mà chạy lên mà chan vội nó luôn đê. Ngay lập tức bọn đồng bọn hắn ta đã chạy lên mà lao thẳng về phía Sakura. Điều này làm cậu ta nổi điên lên khi bị đánh trúng và đấm văng một tên bay ra xa rồi tiếp đến là tên thứ hai. Sau đó thì 3-4 tên cũng đã bị hạ gục ngay sau đó. Tiếp đến Sakura liền tiến đến đấm thẳng về hướng Kirishima văng xa ngàn mét. Bởi vì bây giờ Sakura cũng không còn nhiều thời gian nữa nên liền quay qua hướng đám bên kia để chuẩn bị xử đẹp.
Phía bên kia thì Taiga cũng bị khứa kia đập cho không trượt phát nào, bởi vì cứ tưởng là đập được vài phát nữa nên liền tiến lên đánh tới thì Taiga liền lùi ra sau. Và rồi cậu ta liền nhắc đến việc cứu giúp đồng đội mới đúng gu thẩm mỹ của mình. Và cuối cùng lại phải nhờ các đàn anh đi dọn dẹp đống rắc rối mình gây ra. Nghe đến đây hắn ta lại nghĩ Taiga yếu nên liền tiến lên để vuốt nhẹ cái vếu. Còn bên Sujishita thì cậu ta cũng đang thở gấp và bị vài lời chế nhạo từ tên đầu bạc thì Sujishita cũng đếch quan tâm đến. Bởi vì tên kia cũng bắt đầu khó chịu vì sự lì lợm của cậu ta rồi nên ngay lập tức lao đến tấn công. Ngay lập tức Sujishita liền đáp trả lại và mọi đòn của cậu ta đều bị né hết rồi hắn ta cũng chống người và đu lên đạp thẳng về hướng của Sujishita. Bên kia Taiga cũng đỡ được nắm đấm của tên kia rồi vung lại một cú làm cho thằng khứa này sấp mặt. Còn Sujishita liền nắm lấy chân của tên đầu bạc rồi đập nó thẳng xuống dưới như máy dập, một cú thôi thì khứa này đã đo ván. Bởi vì kinh nghiệm mà Sujishita đã chiến đấu với Sakura và ghét nhất mấy thằng lùn lùn nhanh nhẹn làm cậu ta phát bực. Còn Taiga thì đã bê tên kia bay thẳng một cú mà đâm đầu thẳng vào vách tường và hắn ta liền lụng luôn cây gậy rồi quay qua dí lấy Taiga và cậu ta cũng đỡ được nó ngay lập tức. Sau đó cả hai liền đánh đấm vài đòn qua lại với nhau thì hắn ta đã bị Taiga đấm cho mất sức bình sinh. Quay trở lại bên Sujishita thì cậu ta liền tiến đến phía trước và đối mặt với tên kia, bởi vì chân bị thương cũng đếch thể chạy được nên hắn ta cũng ngạc nhiên mà nằm im ăn đấm. Còn tên bên kia cũng bị Taiga nhảy lên phi long cước luôn một cú mà nằm im bất động. Bây giờ Taiga cũng chế nhạo luôn cái kiểu làm việc của Q bọn Bay không ai cười nổi mô. Phía bên kia thì một cú trưởng gồng của Mitsuki cũng làm thủng luôn một lỗ ra ngoài làm cho tên đầu moi kia cũng chẳng hiểu đây là sức mạnh của tiểu thư hay sao. Cảm thấy Mitsuki tỏ ra vẻ khinh thường mình lên đầu moi liền lao đến tấn công dồn dập. Với thân hình dẻo dai của mình thì Mitsuki liền né tránh được hết tất cả mọi đòn tấn công của hắn ta, và rồi hắn liền nói đến việc chỉ thấy Mitsuki đang cố tỏ ra mạnh mẽ thôi. Thế nên kẻ yếu thì phải phục tùng kẻ mạnh và những kẻ không có sức mạnh thì không có giá trị tồn tại. Lúc này Mitsuki cũng bị ăn một đòn và cậu ta cũng bắt đầu nghiêm túc mà mặc lại luôn cái áo của mình, bởi vì Mitsuki cảm thấy nếu là con gái thì mình nhất định không có thích người như hắn đâu. Điều này làm cho khứa này cay cú mà lao đến tung đòn nhưng mà Mitsuki lại né được và cậu ta cũng bắt đầu khiêu khích tên này, điều này làm hắn ta nổi điên hơn. Với đòn mõm của Mitsuki rồi hắn ta liên tục lao đến tấn công và rồi chỉ một đòn sượt ngang của Mitsuki qua người thằng khứa đầu moi đã làm cho hắn đo ván ngay lập tức. Lúc này Mitsuki cũng cởi bỏ tháo cột tóc mình ra, bởi vì ở đây đừng có tỏ vẻ ta đây chỉ vì thứ mình may mắn sinh ra đã có. Vốn là cậu ta không muốn tấn công người không có khả năng phản kháng, nhưng nếu để hắn đứng dậy thì mọi người sẽ phiền lắm. Thế nên Mitsuki liền giơ tay tung đòn. Phía bên kia thì Enomoto đã đá văng tên kia nhưng khứa này lại méo để ý đến việc đồng đội đang bị dí sấp mặt. Thấy thế Kusumi cũng xuất hiện mà đánh văng tên kia, bây giờ cũng nhờ hai người tiền bối thì bọn họ cũng đã áp đảo được tất cả. Bên kia có một người không chú ý liền bị một tên lao tới tấn công thì Sakura đã xuất hiện kịp thời mà đánh bay hắn ta ra xa. Thấy được cảnh này thì mấy khứa kia cũng tiến lại chỗ Sakura để hỏi thăm nhưng cậu ta lại tỏ ra vẻ mặt buồn bã hẳn ra. Bây giờ thì tất cả cũng dẹp xong xuôi hết mà chạy tới tập hợp với nhau. Nhưng Sakura lại thấy bây giờ là chưa xong được bởi vì vẫn còn chưa đánh gục toàn bộ. Vậy nên chúng ta phải xử lý toàn bộ bọn chúng. Nghe xong tất cả ai nấy cũng nhanh chóng tiến lên phía trước và Sakura cũng hạ được một tên thì một tên khác liền bị đánh văng về phía cậu ta. Từ phía xa thì Suo liền đi thẳng đến trước rồi cậu ta cũng tỏ ra vẻ mặt lạnh lùng boy rồi bước ngang qua Sakura. Với con mắt màu đỏ đã làm cho hắn ta cảm thấy cay cú mà lao đến tấn công thì liền bị Suo đạp cho một cú sấp mặt. Sau đó cậu ta tính kết liễu hắn thì lại bị Sakura cản lại và cậu ta muốn Suo dừng tay vì hắn ta đã bất tỉnh. Nhưng với việc bị đánh tới mức này mà không nổi giận thì Suo cũng nể Sakura thật đấy. Và rồi Sakura cũng giải thích việc tức giận vì bản thân mình mạnh miệng mà để chuyện ra thế này. Nhưng có tức giận cũng chẳng thay đổi được gì nên giờ chỉ còn cách làm những gì mình có thể thôi. Vậy nên cậu ta muốn Suo dừng tay. Nghe xong Suo cũng thay đổi sắc thái mà quay qua chôn chôn xíu hôi vì thật là hết biết với Sakura-kun luôn. Nhưng mà cậu nói không sai nên Suo liền rời đi xử mấy tên khác và lúc này hình dáng của Sakura thì Suo lại cảm thấy một điều đúng là mình không thể bằng được cậu mà. Phía bên trên thì Shingo đang ra sức tấn công Kaji và cậu ta cũng nhanh chóng chạy đi để né đòn. Bởi vì đến đường cùng nên Kaji liền bật người phản công hắn ta, thế nhưng lại bị Shingo bắn ra sợi dây kéo cậu ta văng ngược lại rồi hắn ta cũng tung ra một đòn và cũng may Kaji né được. Bây giờ Shingo cảm thấy với cái mặt khó chịu ấy của Kaji thì quả nhiên cậu đúng là người bên này. Nhìn cái mặt khao khát được bùng nổ khi chơi cùng với Natori Shingo này vui hơn nhiều thì khứa này chắc rằng cậu ta không phù hợp với vai anh hùng mô. Nghe xong thì Kaji cũng thấy đúng mà đứng dậy khi nhớ đến chuyện ngày trước mà cứ mỗi khi điên lên là đầu óc trống rỗng. Cậu ta sẽ đấm hết tất cả và lúc nhận ra thì xung quanh đối thủ đã nằm la liệt. Nhưng mỗi lần như thế thì cậu lại thấy kinh tởm và ghê tởm bản thân không thể tự kiểm soát. Nhưng rồi Kaji cũng được dạy cách kiểm soát bản thân mà nhờ vậy mà mới trở thành một con người dù chỉ là nửa vời. Nghe xong Shingo cảm thấy chính vì không cưỡng lại được nên mới khác biệt chứ. Sau đó Kaji cũng tháo cây kẹo mút mà cậu cảm thấy đàn anh đàn chị mà mình biết khác xa thằng này nên ý là nó cũng không đủ tầm để đứng ở mâm trên nên chan luôn đê.
Ngay lập tức thì về tầm Shingo cũng bước tới mà chế nhạo lấy Kaji và hắn ta muốn giúp Kaji nhớ lại cái cảm giác khoái cảm khi biến thành quái thú. Lúc này thì Shingo liền lao đến tấn công vào Kaji liên tục và không ngừng nghỉ rồi nó cũng dồn Kaji đến đường cùng mà cậu phải bật ra ngoài. Thế nhưng Kaji liền bám lấy sợi dây xích 2 rồi đu vào nó và bật người mình lại đá văng tên Shingo. Điều này làm hắn cay hơn mà tiếp tục tấn công rồi liền trả đòn đá văng Kaji. Bây giờ cậu ta cũng gắng đứng dậy thì liền bị Shingo đạp cho một cú rồi tên này liên tục cầm gậy đánh vào người Kaji rồi khiêu khích lấy cậu ta. Và rồi Kaji cũng né được đòn rồi liền nhảy lại đạp một cú chống trả. Thế nhưng hắn ta lại bật cười lớn vì đã làm Kaji nổi điên mà điều này Shingo càng thích thú hơn rồi lao đến đấm một cú thì bị đấm trả cú sau đó. Nhưng hắn ta vẫn cười trong điên loạn vì rõ ràng hắn thích khuôn mặt đó hơn. Và rồi cả hai liên tục đáp trả qua lại với nhau mà chẳng ai chịu thua ai rồi Kaji cũng có cơ hội mà tấn công liên tục vào người Shingo. Lúc này hắn ta cứ tưởng sẽ chống trả được thì liền bị Kaji đấm cho một cú đo ván luôn lập tức. Sau đó Kaji tính ra đòn nữa nhưng bởi vì hắn đã ngất xỉu rồi lên tạm tha. Lúc này hai người kia cũng tiến đến Kaji và tất cả ở bên dưới cũng đã xong. Thấy được cảnh chiến thắng thì mọi người ai nấy cũng gào thét lên mừng rỡ nhưng chỉ có mình Sakura là buồn bã chuyện gì đó. Lúc này thì Anzai cũng đã mở mắt ra và cậu ta thấy được mọi người tập trung hết ở đây cũng bất ngờ. Sau đó cậu ta cũng để ý đến nhóm của Kaji mà bất ngờ. Và rồi Nagato cũng xuất hiện mà tiến lên trước. Và rồi cậu ta liền quỳ gối nhắc nhở Anzai. Thế nhưng Sakura lại lên tiếng và nhắc nhở Nagato vì tất cả thấy chướng mắt nên mới giúp. Và cũng bởi vì cô bé bạn Mi đã khóc vì không có khả năng giúp Mi, còn Anzai vì Mi mà bị đánh tơi tả như vậy. Vậy mà Mi tới ngẩng đầu còn không làm được. Nếu không muốn được cứu thì ít nhất cũng nói ra lý do đi. Sau đó cậu cũng nhờ điều này mà nhớ đến Tachibana và mọi người. Bây giờ Nagato cũng nói luôn là vì mình mà đã làm cho Anzai tổn thương nên không xứng đáng được cứu. Tiện đây thì Kaji cũng nhắc nhở cậu ta vài chuyện về tình bạn làm cho Nagato xúc động chảy nước mắt vì mọi người luôn mạnh mẽ như này. Sau khi tất cả đã dọn dẹp xong xuôi thì bên nhóm Fujin liền tụ tập lại và nghe câu chuyện của Nagato. Về việc sự thật thì sự việc xảy ra ngay sau khi cậu tốt nghiệp cấp 2. Lúc đó Nagato đang đi đường và nhắn tin với ai đó thì đột nhiên thấy một đứa trẻ đang bị một nhóm thanh niên tụ tập lại để bắt nạt. Thấy được cảnh thằng nhóc kia bị đánh mặc dù Nagato muốn cứu nhưng cậu cũng chẳng làm gì được lên trần là lướt luôn. Điều vừa rồi cũng làm cậu ta nhớ về quá khứ của mình bị cả đám bắt nạt, bởi vì không chịu nổi nữa nên Nagato đã nhắc nhở bọn nó rồi bị đấm sấp mặt luôn. Đột nhiên từ phía xa một thanh niên liền xuất hiện mang bộ đồ nhóm Kyu lao đến cứu giúp nhóm kia và hạ gục hết tất cả. Sau sự việc thằng bé cũng cảm ơn rồi rời đi. Còn Nagato lúc đó cũng cảm thấy bản thân mình khá yếu đuối và muốn được mạnh mẽ như người kia. Thấy thế thanh niên kia liền muốn chiêu mộ Nagato về với đội Kyu của mình để mạnh mẽ được như cậu ta. Sau đó Nagato cũng đến căn cứ của bọn họ và thanh niên hôm bữa đã xuất hiện. Cậu ta giới thiệu mình là Natori, người đứng đầu ở đây. Sau đó đột nhiên có một tiếng động và đó là hai thằng khứa kia đang kiếm chuyện với nhau. Điều này cũng làm Nagato tỏ ra hoảng loạn thì bị ăn ngay luôn một cú đấm từ Natori. Sau đó cậu ta cũng tiến đến mà nói thẳng với cậu ta về việc những kẻ thừa lòng chính nghĩa nhưng lại yếu ớt thì rất dễ điều khiển. Thế nên bây giờ Nagato cũng chính là con mồi của cậu ta và một khi đã rơi vào bẫy thì không thể thoát ra được. Bởi vì nơi này được cai trị bởi bạo lực và nỗi sợ hãi mà cũng vì thế nên bọn chúng đã đánh Nagato đến tàn tạ. Mặc dù bị đánh nhưng mà cậu ta vẫn bị bào tiền theo từng ngày và nếu không đủ tiền thì sẽ bị ăn đấm đến khi đủ số tiền của KPI. Cũng vì hết cách nên Nagato đã giật túi xách của bà cô ngoài đường. Quay trở lại thì Anzai đang cảm thấy hối hận với Nagato vì cậu ta lúc đấy không đủ mạnh. Nếu ngược lại thì cậu ta đã có thể sớm cứu Nagato quay trở về. Thế nhưng Nagato lại chắc một điều rằng lúc đó cho dù Anzai có đánh bại tất cả thì vẫn không thể đi được. Bởi vì cậu ta cảm thấy một kẻ làm những chuyện tồi tệ như mình thì làm sao có thể đi cùng cậu ấy. Và từ trước đến giờ Nagato đều muốn trở thành một người giống như Anzai nhưng rốt cuộc vẫn không thể được. Nghe xong Anzai liền lao đến ôm chầm lấy cậu ta và sướt mướt. Nhớ lại lúc đó thì cả hai còn nhỏ, lúc Nagato bị té ngã và chảy rất nhiều máu làm cho cả hai người kia cũng hoảng loạn. Điều đó làm Anzai nhớ đến giờ về sự mạnh mẽ ấy. Điều này cũng làm cho Nagato khóc thét lên vì cảm động chuyện tình của cả hai. Chiều hôm đó sau khi Nirei tỉnh dậy thì đang được cõng đi về và cậu ta cũng bất ngờ khi mọi người có vẻ không sao cả. Thế nhưng Nirei lại bị Suo vỗ vai và búng luôn một cú sấp mặt làm cho ai đó cũng bất ngờ vì Khứa Nì ác. Nhớ lại lúc đó thì Suo cảm thấy lúc khi thấy Nirei chạy ra cậu ta còn tưởng Khứa Nì bị gì rồi chứ. Tiện đây Suo cũng nhắc nhở nhẹ Nirei không nên liều lĩnh. Nhưng mà cũng chính vì Nirei đã liên lạc với các tiền bối nên mọi chuyện mới được giải quyết ổn thỏa. Và cũng vì vậy mà nhóm kia đã đến kịp. Thế nhưng khi không thấy Sakura thì Nirei cũng tò mò. Sau đó cả hai cũng đứng lại nói chuyện với nhau nhưng Sakura lại cảm thấy có lỗi hẳn. Mặc dù vậy thì Nirei cũng thấy Sakura là một người tuyệt vời vì đã dẫn dắt được mọi người giải quyết mọi thứ một cách dứt khoát. Thế nhưng cậu ta chẳng thật tuyệt cái quái gì, bởi vì cậu ta đã quá to mồm mà chẳng giải quyết được gì rồi cuối cùng để mấy anh năm hai phải đứng ra giải quyết hậu quả. Cũng vì thế mà cậu ta cảm thấy rất áy náy với cái mác lớp trưởng kể thêm cả việc cả lớp cũng bị đấm tả tơi. Thế nhưng Anzai nghe xong điều này lại phủ định mọi thứ mà cảm ơn Sakura vì nhờ cậu ta mà đã cứu được Nagato.
Về việc bị đấm tả tơi thì mấy người kia cũng nhận lỗi về mình và năng lực của bản thân. Còn người cuối cũng là Sujishita thì tất cả mọi người cũng liếc qua mà cũng đang không biết đối mặt với tiền bối Umechi thế nào. Sau đó Nirei cũng tiến lại chỗ Sakura và mọi người cũng thế. Càng lúc tất cả càng lan tỏa yêu thương làm cho Sakura bắt đầu cảm nhận thấy được một cảm giác mới lạ. Sau đó cậu ta liền nhớ lại tất cả mọi chuyện đã xảy ra vừa rồi làm cậu ta tốt lên. Còn nhóm của Kaji thì bọn họ cũng quay mặt rời đi khi thấy được mấy đứa kia bước đầu hiểu chuyện như vậy. Tiện đây thì Enomoto cũng nhắc nhở đến việc Kaji hồi đó Hiiraji còn đáng sợ thật. Nghe xong Keiji cũng muốn cả hai bình luận về cái hội đó mà hai người kia chỉ thấy bọn Q chỉ được cái số lượng đông ngoài ra không còn gì khác. Theo như Kaji thì lại cảm thấy không nghĩ một kẻ như thế lại nhiều người đi theo tới vậy. Đến buổi tối thì Enomoto dẫn cả nhóm đến gặp Umemiya để báo cáo. Vừa mở cửa ra thì ông già đầu chọc đã chào mừng tất cả và bọn họ đang chan nhau trên mâm. Thấy thế thì tất cả cũng xin lỗi mà Sakura cũng đếch hiểu sao. Đối mặt với Umemiya thì cả hai người kia đang cúi đầu xin lỗi. Đột nhiên anh ta liền đập chân một cú làm cả hai giật mình thì ông đầu chọc liền mang đồ ăn vô. Sau đó tất cả cũng ăn uống mà Anzai lại cảm thấy có lỗi vì lôi Fujin vào cuộc chiến riêng. Thế nhưng Umemiya lại cảm thấy mọi thứ không thành vấn đề thì Nagato liền cúi đầu xin lỗi tất cả. Thấy thế thì Umemiya cũng gắp đồ ăn cho Nagato và mời cậu ta. Sau đó Nagato cũng gắp một miếng mà ăn thử. Lúc này cậu ta cũng xúc động và ăn hết tất cả vì lâu lắm mới được thưởng thức chứ bên cam làm gì có được. Nghe đến đây Umemiya cũng an ủi lấy cậu ta một vài điều. Thấy được điều này thì cả hai cũng mỉm cười và bây giờ Umemiya cũng muốn mọi người thưởng thức một cách ngon lành nhất. Thế nên tất cả cũng nhập tiệc nhưng còn Sakura thì lại im lặng thì Nerei liền nói luôn việc cậu ta đang tự trách bản thân vì để mọi người bị thương nặng. Nghe xong thì Sakura đã nói thẳng hết mọi thứ luôn. Nhưng Umemiya lại khuyên nhủ cậu ta về mà cậu ấy cảm thấy không thể cử động khi thấy đồng đội bị thương và lý do theo như Umemiya biết là cậu cũng yêu quý người ta. Điều này làm Sakura cũng ngại mà phóng lên thì đập chân mịa vào chân bàn. Điều này làm ai nấy cũng cười lớn lên và tất cả cũng lo cho Sakura. Sau khi buổi tiệc kết thúc thì tất cả cũng trở về và Umemiya muốn Hiraji nêu nên cảm nghĩ về Sakura. Cả hai bây giờ cũng đồng quan điểm với nhau. Sau đó thì cả ba người kia cũng ra công viên mà con bé Tsuchiya liền chạy đến đấm nhẹ vào Nagato và chửi cả hai. Con bé cảm thấy vui mừng vì cả hai đã trở về với nhau. Thấy được cảnh này Sakura cũng rời đi thì được con bé gọi lại hỏi tên và cảm ơn cậu ta. Nghe xong Sakura cũng ngại đỏ mặt bởi vì bản thân chỉ là hiệp sĩ mặt nạ qua đường mà thôi. Sau khi xong mọi thứ thì hoạt động mọi người lại quay trở về như cũ và Anzai bởi vì bị đấm đau quá nên cũng chẳng ăn uống được gì hết. Thấy được cảnh này mấy khứa kia cũng mỉa mai cậu ta và còn miếng gà nhiều protein thấy mãi khứa này chẳng ăn nên đầu chọc gắp luôn trọn miếng. Thấy được cái lớp nhộn nhịp như cái chợ thì nhóm Nerei cũng thấy hài. Đột nhiên từ xa thì Anzai liền tiến tới hỏi Nirei về việc tình hình sức khỏe của Sakura, thế nhưng cậu ta chỉ thấy tin nhắn khứa đó vẫn chưa được đọc nữa. Điều này làm Suo cũng chú ý đến chỗ của cậu ta mà mấy khứa kia chỉ nghĩ rằng Sakura cú đêm nên đến trưa vẫn còn ngủ quên. Nghe đến đây mọi người liền tiến đến lại hỏi thăm vì họ cảm thấy sau trận đánh đó thì trông cậu ấy có vẻ khá buồn làm ai cũng lo lắng. Nghe xong Nerei liền rút điện thoại ra để gọi cho cậu ấy hỏi thăm tình hình, thế nhưng nghe tình hình cúp máy ngang thì mấy khứa kia cũng xìu mặt mà đưa ra. Thấy vậy tất cả đều thấy hoảng loạn mà Nerei đoán chắc một điều là có vẻ như Sakura bị cảm rồi vì nghe cậu ấy có vẻ rất mệt. Nghe xong ai nấy cũng hoảng hốt hẳn ra. Sau khi biết tin Sakura bị cảm thì Nirei và Suo liền thay mọi người mua đồ đến hỏi thăm cậu ta mà cả hai cũng chẳng ngờ là nhà của Sakura lại gần thế này. Bởi vì Sakura từng nói là đến từ ngoài thành phố nên cứ tưởng nhà xa lắm. Sau đó cả hai cũng đến nơi địa chỉ của cậu ta ở nhưng mà ngôi nhà này cứ bị âm u hoang sơ mà sợ ma. Cũng vì thế mà Suo hơi thắc mắc vì nhìn nơi này trông như là dành cho người sống một mình thì phải. Sau đó cả hai cũng đến phòng 201 bởi vì chuông bấm bị hỏng nên Suo tự tiện mở cửa ra cho nóng. Và rồi Suo liền ghé mắt vào check va thì thấy đôi giày đó chính xác là của Sakura nên mở cửa vào trong luôn. Bên trong căn phòng lúc này không khí thật âm u hỗn độn nên cũng làm Nirei rén ngang. Sau đó cậu ta cũng tiến vào trong làm cho Nirei hoảng thêm lần hai ngay sau đó. Với tình hình như này thì Suo lại chắc rằng một điều Sakura đang ở một mình và lại còn bị cảm nên không thể tự di chuyển. Vậy nên nếu có chuyện gì xảy ra thì sao? Nghe đến đây Nirei cũng gào thét lên thật to vì hoảng loạn. Điều này làm Sakura cũng nóng hơn mà đẩy cửa ra quát thẳng về việc hai khứa kia tự tiện vào nhà người khác làm loạn. Và rồi cậu ta từ từ tiến đến phía trước rồi khập khẽnh ngã gục vào bức tường. Điều này thì Suo nhanh chóng tiến lên xoay Sakura sang hướng khác rồi đẩy thẳng vào bên trong phòng của cậu ta, còn khứa Nirei thì lại lủi thủi xách đồ cả hai mang theo vào trong. Bên trong căn phòng sau khi thấy được tình trạng của Sakura như vậy thì Suo cũng tỏ ra lo lắng hắn ra, bởi vì cậu ta thực sự đang sống một mình. Bây giờ thì Sakura cũng đã gục xuống mà nằm im tại chỗ bởi vì cơ thể quá mệt mỏi. Điều này làm hai người kia tỏ ra hoang mang vì cậu ta sống một mình ở nơi như này mà chẳng ai chăm sóc. Sau đó Suo cũng yêu cầu Nirei lấy cái túi kia cho mình và nói rằng đây là quà thăm bệnh bọn bạn chuẩn bị cho cậu. Mặc dù không rõ chi tiết nhưng Nirei lại cảm thấy nếu cậu sống một mình thì lại càng nên dựa vào mọi người nhiều hơn. Với điều này thì mọi người cũng cãi nhau ầm ầm, từ trước đến giờ Sakura vẫn tự lo liệu được một mình nên cậu ta cũng quen rồi.
Sau khi đưa đồ xong thì cả hai cũng rời đi về, mà điều này cũng làm Nirei lo lắng cho Sakura về bệnh tình. Bây giờ Sakura chỉ nằm im bất động trong một căn phòng, và sau khi ra ngoài thì Nirei cũng thắc mắc về việc cả hai lại bỏ về trong khi Sakura vẫn còn đang bị bệnh. Điều này thì Suo lại cảm thấy không rõ chuyện gì đã xảy ra, nhưng khi nhìn tình trạng căn phòng và Sakura thì có lẽ cậu ta đã ở một mình suốt từ lâu rồi. Theo Suo thì nếu như khi Nirei bị lạc đường và chỉ được chọn một thứ để nhận thì cậu muốn gì? Nghe xong thì Nirei cũng sẽ nghĩ ra mình chọn smartphone vì có thể tra vị trí hiện tại và tìm đường đi. Điều này thì Suo cũng biết là bởi vì Nirei biết cách sử dụng smartphone, nhưng nếu khi gặp khó khăn mà lại được đưa cho một thứ mình không biết cách sử dụng thì sẽ càng thêm rắc rối thôi. Giống như cách mà Sakura cũng không biết đến sự tồn tại của smartphone, đối với cậu ấy thì đó chính là đồng đội. Vì thế nên nếu cứ như bình thường thì sẽ không làm cậu ấy phải tiêu hao cả tinh thần lẫn thể lực. Sau đó thì Nirei nghe xong cũng thấy thuyết phục một chút, và cậu ta chỉ muốn cho Sakura biết rằng có sự tồn tại như thế, rằng nếu dựa vào hay tin tưởng đồng đội thì có thể giải quyết được những điều khó khăn. Thế nên Nirei quyết định làm cây gậy chỉ đường cho Sakura, bởi vì lúc nào cậu ta cũng tự mở đường cho mình. Chính vì vậy mà ít nhất khi cậu ấy gặp khó khăn thì Nirei có thể giúp đỡ và trở nên có ích dù chỉ một chút. Đột nhiên có một con nhỏ xuất hiện và kêu hai người kia quay trở lại căn phòng trọ nhỏ, thì Sakura liền bò sang phía đống quà mà hai người kia mang đến. Cậu ta cảm thấy bất ngờ vì mọi thứ mọi người tặng và đều ghi lại lời chúc nhắc nhở cậu ta. Điều này làm Sakura lại cảm thấy tự ti, bởi vì từ trước đến nay cậu luôn làm mọi việc một mình và luôn tự mình cố gắng vượt qua mọi thứ. Thế nên lẽ ra điều đó đã trở thành điều hiển nhiên rồi, nhưng mà sau khi gặp xong tất cả mọi người thì mọi thứ đều lại khác, và nhờ vào những lời của Umemiya. Đến tận bây giờ thì Sakura cũng chẳng tin vì chỉ vì thích hay ghét ai đó mà khiến cơ thể không cử động được thì thật vô lý. Sau đó Sakura liền tức giận bóp chặt cái chai, và đột nhiên có tiếng gì đó mà Sakura cảm nhận ra thì từ sau cánh cửa đó Tachibana đã xuất hiện. Điều này làm Sakura ngơ ngác mà đỏ mặt với món cháo trứng. Ngay lập tức cậu ta liền ăn thử nhưng hơi nóng, và Tachibana cũng ở đây chăm Sakura đến tối. Mà con nhỏ cảm thấy đồ đạc cậu ta sắp xếp chẳng gọn gàng chút nào, bởi vì Tachibana lúc nãy đã gặp Nirei và Suo ở ngoài và thấy Nirei cuống hết cả lên. Nghe xong Sakura chỉ thấy phiền phức làm cho con nhỏ Tachibana liền nhảy lên nắm lấy đầu cậu ta một vớ. Bởi vì cái tính hay nóng như cồn của Sakura nên Tachibana chắc rằng cậu ta lại đi đấm nhau với thằng nào rồi đổ bệnh. Nhưng đó là việc không phải thì Tachibana biết luôn đến chuyện yêu quý đồng đội nên không cử động. Điều này làm Sakura sặc ra miếu, và nhìn biểu cảm thằng này dễ đoán, cộng thêm việc Umemiya cũng báo sơ qua thì Tachibana cũng chắc chắn luôn. Sau đó Sakura cũng tu hết chai nước mà khuôn mặt tỏ ra cay cú. Với chuyện này thì Tachibana muốn đưa ra giải pháp cho cậu ta, ví dụ như giao cho người có thể cử động ở gần đó chẳng hạn. Thế nhưng Sakura lại muốn tự thân vận động nên con nhỏ liền bưng luôn tô cháo ra, và con nhỏ cũng muốn Sakura có thể tự làm được món này không. Nếu chỉ cần cho nguyên liệu vào rồi đun lên thôi mà, nhưng nhà này đâu có bếp ga, nồi niêu hay nguyên liệu gì mô. Bởi vì trong lúc nhóm Nirei đã mang đồ đến đây thì cô đã nấu cho cậu ta nồi cháo, và chính vì có người khác ra tay giúp đỡ nên cậu mới có thể ngủ. Và khi tỉnh dậy thì có cơm và nước chờ sẵn. Mặc dù là việc bản thân có thể làm được nhưng nhờ có người khác làm giúp thì cậu mới có thể dành thời gian làm chuyện khác. Thế nên một con người trong một khoảng thời gian giới hạn thì cũng chỉ làm được một số chuyện thôi. Nghe xong Sakura cũng bắt đầu tỉnh ngộ mà xúc lấy miếng cháo. Qua buổi sáng hôm sau thì sau khi uống thuốc xong Sakura cũng đã khỏe trở lại. Tại lớp học thì Sakura đã đến gặp Kaji, và cậu ta đến đây để muốn nói chuyện về trận đánh nhau hôm trước. Thế nhưng điều cả hai ngạc nhiên là tất cả đều nhiều chuyện mà chui đầu ra ngó. Bọn họ đang cảm thấy đây là nhóc năm nhất thắng cả Shishitorren mà Kaji có thể thu phục được người như vậy. Nghe xong mấy người kia cũng hoảng loạn mà cả hai ngay lập tức liền bỏ nhau rời đi trốn. Sau đó cả hai đã kiếm được chỗ riêng tư nói chuyện mà Sakura đang cảm thấy lúc đánh nhau với Kyu cậu đã nghĩ mình có thể tự lo hết mọi chuyện. Nhưng hóa ra hoàn toàn không phải vậy, và cuối cùng lại để các anh phải dọn dẹp hậu quả. Điều này cũng làm cậu ta day dứt mãi, nhưng mà khi thấy Kaji giao tất cả mọi việc cho các lớp phó như ban nãy hoặc lúc đánh nhau hay lúc đi tuần. Điều này Sakura cũng muốn được học hỏi theo nên muốn nói chuyện riêng. Ngay lập tức Kaji liền rời đi và mua lấy một chai cà phê đưa cho Sakura rồi tiếp tục đi tiếp. Khi lên đến sân thượng thì Kaji cảm thấy đây là chỗ hợp lý để nói chuyện. Sau đó bọn họ liền tiếp tục cuộc hội thoại, và lý do của Kaji là cậu không thể làm một mình. Nghe xong Sakura chỉ thấy bản thân mình yếu đuối nếu nói ra như vậy. Điều này thì Kaji liền giật lại chai nước mà dán một tờ giấy lên trên rồi đưa về hướng Sakura là trà xanh. Mặc dù vỏ ngoài là trà xanh nhưng bên trong lại là cà phê làm Sakura cũng chẳng hiểu gì. Theo Kaji thì dù mình có nói cái này là trà xanh đi nữa thì bên trong vẫn là cà phê. Bởi vì nhãn dán thay đổi thì bên trong đâu có thay đổi theo. Thế nên nếu cậu không làm được mà vẫn không chịu thừa nhận thì chẳng phải cũng giống như gọi cà phê là trà xanh sao. Và biết mình không thể làm được nhiều thứ nên biết là cần phải dựa vào người khác. Nghe đến việc này thì Sakura cũng đứng đơ người ra và nhớ đến quá khứ bị bỏ rơi của mình. Thế nhưng khi Sakura bắt đầu cuộc sống mới ở ngôi trường này thì lại khác, và họ thấy những gì cậu làm được rồi thấy mình đánh nhau nên bầu làm lớp trưởng. Với những con người khác nhau thì bọn họ không thể làm được điều mà họ kỳ vọng.
Vậy nên nếu cậu thừa nhận điều đó trước mặt họ thì không những thế mà còn phải dựa dẫm vào họ. Sau đó Kaji liền thở dài và lấy cây kẹo mút trong túi mình ra rồi ngậm lấy, mà chắc rằng Sakura đang sợ hãi và chắc rằng bọn họ cũng thế. Bởi những biểu hiện của Sakura giống như khi mèo hay chó sợ hãi thì nó gầm gừ đe dọa người khác ấy. Sau đó Kaji liền nhắc đến chuyện trên sân thượng này có ma, bởi vì có người lên đây lúc nửa đêm kể lại như thế. Và họ bảo thấy một người phụ nữ mặc váy đứng ở đó. Nhưng hôm sau quay lại kiểm tra thì hóa ra chỉ là túi ni lông và cái xẻng thôi. Nó cũng giống như việc Sakura tự tưởng tượng ra rồi lại tự mình sợ hãi. Thế nên làm gì có chuyện đọc được suy nghĩ của người khác chứ. Ngay sau đó họ sẽ không nhìn vào những gì cậu có thể làm được mà là nhìn vào chính con người cậu. Nghe xong những điều này thì Sakura đã dần dần thấu hiểu được cảm giác đó mà nhớ đến mọi người lúc dành cho cậu. Đột nhiên thì Umemiya từ xa xuất hiện vỗ tay khí thế mà khen Kaji. Điều này làm cả hai cũng bất ngờ ngang, rồi Umemiya liền lao đến ôm chầm lấy Kaji làm cho cậu ta hoảng loạn rồi vung ra nắm đấm ngay thẳng mặt Umemiya văng ra xa mà quỵ lúc. Ngay lập tức Umemiya liền đứng dậy mà cảm thấy về sự tự hào của Kaji rồi quay qua hỏi ý kiến của Sakura. Và anh ta cũng chắc rằng bản thân mình cũng thế, bởi vì những người ở đây chấp nhận cả một kẻ như mình nên cảm thấy rất an tâm. Thế nên anh ta nghĩ nếu ai đó không làm được gì thì mình sẽ giúp họ. Dù có ngớ ngẩn hay chẳng ngầu gì thì cậu vẫn quý mến người đó. Nghe đến đây thì Sakura cũng nhớ đến những lời Kaji nói rồi nhớ lại câu chuyện của Anzai. Từ tất cả những thứ đó thì Sakura cũng chịu ngẩng mặt lên rồi quyết định được. Sau đó thì Hiraji cũng nhớ đến chuyện gặp Kaji lúc như vậy và cả hai cũng nói chuyện với nhau trên sân thượng. Bọn họ cũng nói hết những gì cần nói với nhau qua bài học cuộc sống. Trước mắt Sakura một khung cảnh cậu ta đi một mình lướt qua sợi dây thừng liền hiện ra. Bây giờ Sakura đang cảm thấy từ trước đến giờ mình vẫn đi trên một sợi dây. Bởi bề rộng lối đi chỉ vừa đủ để một mình cậu bước tới. Phía dưới là một khoảng không rất rộng lớn, vậy nên dù có chuyện gì xảy ra cũng không được phép ngã khỏi đây. Từ những suy nghĩ đó của Sakura mà cậu ta đã dần dần quen với cái cuộc sống một mình như vậy. Với việc sống trên đời không đơn giản nên cho dù có khổ sở thì cậu vẫn nghĩ đây chính là cuộc sống của mình. Một tiếng chuông gió vang lên đã làm cho Sakura chú ý đến và cậu ta liền quay sang một bên, phía dưới một mầm cây đã được ươm mầm trồi lên trên. Quay trở lại thì cậu ta đang tiến vào bên trong phòng học của mình. Mọi người đang bàn tán về việc Sakura hôm nay vẫn nghỉ và Nerei cũng đã thử nhắn tin rồi. Và bọn họ cũng chắc rằng nếu hôm nay cậu ấy vẫn nghỉ thì họ sẽ tới thăm. Đột nhiên từ phía sau cánh cửa thì Sakura đã mở cửa ra và cậu ta liền xuất hiện dưới sự chú ý của mọi người. Thấy thế Nerei liền háo hức tiến đến hỏi chuyện cậu ta và mọi người cũng thế. Bọn họ cảm thấy thiếu Sakura một ngày như bị thiếu cái gì đó mà chẳng thể nào hiểu nổi. Thấy cậu ta im im thì Nerei nghĩ rằng Sakura vẫn chưa khỏi hẳn bệnh. Bây giờ trong tâm trí của cậu ta lại hiện lên hình ảnh đứng giữa sợi dây thừng mà nghĩ lại những lời khuyên nhủ từ Umemiya. Quay trở lại thì Sakura liền tiến vào bên trong phòng học mà muốn nói chuyện với tất cả mọi người ở đây một điều. Nghe xong thì ai nấy cũng đứng hình mà Sakura cũng nói thẳng ra chuyện này, bởi vì từ trước đến giờ cậu vẫn nghĩ việc tự mình giải quyết tất cả là điều hiển nhiên. Nhưng mà mọi thứ đó thì cậu ta cũng chẳng thể nào làm được, và không những thế cậu còn vì tức giận bản thân mà trút lên đầu mọi người. Bởi những thứ như yếu đuối kém cỏi và cậu ta luôn nghĩ rằng có một lớp trưởng như vậy chắc mọi người thất vọng lắm. Vậy nên Sakura luôn muốn bản thân mình như lúc trước, bởi vì khi tiếp xúc sẽ gây ra phiền phức cho mọi người. Thế rồi Sakura cũng quyết tâm nhảy xuống dưới và bây giờ thì cậu ta cũng buồn bã mà tính xin lỗi mọi người. Không khí bây giờ càng lúc càng trầm lắng cho đến khi Khứa Sujishita xuất hiện và chỉ một cái đạp đã làm cho Sakura phải ngã sấp mặt xuống sàn. Điều này làm ai nấy cũng hốt hoảng vì báo con xuất hiện. Ngay lập tức Sakura liền quay qua trách móc thằng Khứa này, thế nhưng một đám kia lại lao tới combat như Khứa Sujishita làm Sakura sấp mặt lần hai. Ngay lập tức cậu ta liền bị thằng Anzai xách cổ lên mà nhắc nhở một vài điều. Bởi những điều vừa rồi đã làm cho Sakura cảm thấy mình như đang thú nhận sự kém cỏi, nhưng bọn họ lại thấy những cái việc mà cậu vụng về, phiền phức hay thô lỗ thì ai nhìn mà chẳng biết. Với những thứ đó thì bọn họ cũng chẳng quan tâm, và khi nhìn lại những việc mà Sakura đã làm cho bọn họ thì ai nấy cũng chẳng hiểu sao cậu ta xin lỗi bọn này làm cái đếch gì. Từ những lời tình cảm qua mồm của Anzai đã làm cho Sakura bắt đầu cảm động lấy. Và cũng vì những cái tinh thần mãnh liệt khi cậu lao lên vì đồng đội thì đã làm cho Anzai phải nể phục. Điều này làm Sakura nhớ lại lúc còn nhỏ khi mà cậu ta bị bỏ mặc và không còn ai ở cạnh bên mình. Thế nhưng lại có một đám người tiến đến và lôi kéo cậu ta đứng dậy rồi chạy theo những điều đó. Bây giờ Sakura lại cảm thấy dễ thở hơn hẳn ra và cậu ấy dần dần quyết định chạy theo tất cả. Quay trở lại thì Suo cũng khuyên nhủ lấy cậu ta vài điều về việc gây phiền hà cho nhau hay bị phiền hà bởi người khác thực ra không phải chuyện xấu. Bởi vì do Sakura một mình quá lâu nên cậu ta mới cảm thấy nó là như vậy, thế nên rồi từ từ thì cậu cũng sẽ quen. Nghe xong mấy Khứa kia cũng nhanh chóng mà đồng tình theo về cái việc như này. Sau đó Khứa Anzai cũng nhanh chóng đề nghị Sakura về việc hôm nay sau giờ học thì tất cả chúng ta sẽ tụ tập và ăn uống cùng nhau. Nghe xong Sakura cũng biết luôn ý đồ của mấy Khứa này thì mấy Khứa kia liền réo to lên về việc đi ăn thì lớp trưởng phải bao. Đúng là đã nghèo còn eo khi gặp lũ khỉ bào nữa, bởi vì là chủ sĩ nên Suo muốn Sakura quyết định mọi người sẽ đi ăn cái gì. Sau những màm càm ràm như bùa chú của mấy Khứa kia thì Sakura cũng quyết định mọi người sẽ đi ăn omurice.
Nghe xong bọn họ cũng đề xuất việc chọn quán nhưng mà Nirei lại đứng đờ ra suy nghĩ chuyện gì đó làm Suo chú ý đến. Thế nhưng Nirei cũng cảm thấy như vậy nhưng mà dù sao thì Sakura vui trở lại là tốt rồi. Sau đó thì nhóm này cũng đến quán mà báo luôn lấy Tachibana về việc làm omuris cho tầm này người. Điều này làm con nhỏ cũng nổi cọc vì tụi này đến quán cà phê để ăn bánh trả tiền. Cũng vì lời của mấy khứa kia nên nhỏ này cũng bỏ qua. Đột nhiên Sakura xuất hiện mà thấy bộ dạng của cậu ta hơi ngại ngùng nên Tachibana cũng khịa nhẹ luôn. Điều này làm khứa nỉ cũng cọc ngang mà may có thằng bên cạnh cũng kịp cản lại. Sau khi ăn uống no say xong thì mấy khứa kia cũng cảm thấy cơm trứng ở Porthos đúng là tuyệt nhất. Còn nhỏ Tachibana lại cảm thấy buồn bã vì vừa mới mua trứng xong mà lại bị bào mất. Đột nhiên khứa tóc dài lại giơ tay xin phát biểu về việc Sakura cũng đã thừa nhận điểm yếu của mình. Nghe xong tất cả cũng hào hứng về việc mọi người sẽ lần lượt nói về điểm yếu của mình. Bởi vì khứa tóc dài khởi xướng nên điểm yếu của thằng này cũng nói đầu ra luôn là sợ côn trùng ác, và nhất là cái mặt dưới của mấy con cứng cứng ấy. Điều này thì Nirei cũng tạm nót lại, tiếp đến là khứa Taiga và khứa nì chỉ có cái là sợ ma và sợ nhất là ban đêm đi toilet nên phải bật hết đèn lên mới dám đi. Ngay cả khi gội đầu cũng không dám nhắm mắt. Nghe xong điều này thì mấy khứa kia cũng thắc mắc nếu gội mà mở mắt thì đau mắt sao ní. Nhưng mà Taiga sợ ma chứ không sợ đau và khứa này cũng chắc luôn rằng bởi vì dù có mạnh cỡ nào cũng không đấu lại ma được. Vậy nên thậm chí còn không thể động vào chúng mà. Tiếp đến là Suo cũng hiểu được về mọi người hơn vì mọi người đều có điểm yếu điểm dở riêng. Nhưng đó không phải chuyện đáng sợ hay đáng xấu hổ. Bởi vì ai cũng vậy nên Suo cũng chỉ sợ Manju lắm. Nghe xong Sakura cũng đoán đó là đồ ăn nhưng theo Suo thì tất cả đã bị lừa òi và cậu ta cũng chưa nghĩ ra điểm yếu của mình nên nói đại thôi. Thế nhưng Nere lại tra được về việc cậu ta rất ghét natto, bởi khi tớ hỏi thăm nhiều người về Suo nên cậu ta cũng đã thu thập được nó. Còn khứa Anzai thì liền chạy đến chỗ Tachibana để hỏi về món natto nhưng đây là quán nước chứ có phải quán ăn mô mấy ní nên khứa đầu chọc cũng xung phong đi mua. Thế nhưng cậu ta lại bị Suo giữ lại nên mấy khứa kia cũng lao vô combat luôn. Điều này đã làm Sakura phải bật cười mà làm tất cả liền chú ý về phía đó. Thế nhưng bây giờ đã làm Sakura ngạo đỏ mặt nên mọi người liền cười lớn mà châm chọ lấy Sakura. Nhớ lại lúc đó thì Tachibana cảm thấy rất tốt cho Sakura đã hòa nhịp được rồi. Quay trở lại thì Umemiya cũng đến luôn quán ăn mà thấy nhóm của Sakura đang tụ tập lại đây khá đông. Thấy náo nhiệt quá nên Umemiya tình vào trong nhưng lại bị Hiraji cản lại vì sáng nay đã một phát gọi. Quay lại vào bên trong thì Sakura cũng để ý ra phía ngoài cửa mà thấy ba người kia đi ngang qua nên cũng hơi bất ngờ. Sáng hôm sau trên sân thượng thì cả lớp đã tập trung lại và họ bàn tán về những cái cây. Nghe xong Sakura cũng đích quan tâm nhưng mà mục đích của việc tập hợp này là gì thì chưa biết. Bởi vì trong sáng nay đang chuẩn bị về thì có thông báo những ai không phải tuần tra hay có việc riêng hãy tập trung trên sân thượng. Và những người có vẻ từ năm nhất tới năm ba đều tụ tập ở đây. Đột nhiên thì Haraji xuất hiện nhắc về phương châm của Umemiya là tổ chức những buổi để mọi người có cơ hội trò chuyện với nhau thôi. Đó cũng là cơ cầu của Bufujin là chia theo lớp nên việc kết nối cũng có giới hạn. Và Umemiya muốn mọi người có thể trò chuyện với nhau nhiều hơn nên mới tổ chức những buổi này để mọi người bất kể khối lớp có thể giao lưu. Ngoài việc đó ra thì anh ta còn muốn khoe đám rau mình trồng nữa. Và mọi người cũng chú ý đến khứa Sujishita thành hướng dẫn viên du lịch luôn rồi. Sau đó Sakura cũng rời đi mà tiến đến hướng con nhỏ tóc đỏ rồi cậu ta nhớ ra đó là bà chị lúc trước ở Porthos. Và rồi con nhỏ cũng tiến lại nhưng mà với giọng trầm men tính cũng làm cho Sakura bất ngờ. Đó chính là Tsubakino mà bây giờ Sakura cũng biết luôn đó chính là con trai giả dạng và người này là một trong tứ thiên vương. Với điều này thì Tsubakino cũng khiêm tốn hẳn ra với mọi người và việc biết được Sakura-chan là do cậu ta nổi như cồn trong trường này. Nhưng mà quan trọng hơn là ngoại hình đó đã khiến Tsubakino thật sự rất thích về đôi mắt và mái tóc thực sự nổi bật. Tất cả những thứ đó thì Sakura cũng chẳng hiểu về việc anh ta đang nói gì, nhưng mà những thứ vừa rồi thì Sakura thật sự không muốn chơi gây mồ. Sau đó Sakura cũng hơi ngượng ngùng về việc không có thành ý gì với việc ăn mặc kiểu vậy và cũng không phải ăn mặc như vậy có gì xấu. Nghe xong Tsubakino liền lao đến ôm chầm lấy Sakura và làm cậu ta ngợp thở luôn. Tiếp đến Tsubakino giới thiệu luôn hai anh trai phụ tá của mình và anh hai mái là Sakaki Seryu. Còn anh bên kia là em và là Sakaki Uryu. Nhìn xong Sakura cũng đơ người ra về hai anh em này. Bọn họ vừa thấy đã áp sát Sakura ra thì bị đấm cho một cú hơi thốn. Bởi vì đó là gu của Tsubakino nên cấm ai tiến lại gần. Đột nhiên Umemiya liền thét lên vì hôm nay còn có món súp thịt heo đặc biệt do Umemiya nấu đó. Ngay lập tức mọi người liền tiến lại đi ăn súp đó. Tsubakino cũng nhanh chóng lao đến ăn súp mà khen cái món đó nhiệt tình luôn. Thế nhưng cầm chén súp trên tay thì Sakura lại run cầm cập mà đỏ mặt luôn về việc gì đó khi thấy sự dễ thương của Tsubakino. Lúc này mọi người cũng nói luôn về việc Sakura rất nhạy cảm với bầu không khí tình cảm do người khác tạo ra nên chỉ một chút thôi cũng đủ để cậu ấy phản ứng rồi. Thế nên cậu ấy đang phản ứng với bầu không khí do Tsubaki và Umemiya tạo ra đó. Điều này làm mọi người xôn xao bàn tán và Tsubaki cũng ngại đỏ mặt ra luôn rồi khen lấy Sakura. Sau đó anh ta cũng đặt chén súp xuống mà thể hiện tình cảm với Sakura. Sau đó hai khứa trợ lý cũng nhắc nhở Tsubaki phải rời đi vì công việc, nhưng khi lướt qua Sakura khứa Tsubaki lại muốn đề xuất với cậu ta một việc về chuyện hẹn hò.
Nghe xong Sakura cũng ngại đỏ mặt luôn. Trở lại một chút quay về quá khứ của Tsubaki thì hồi nhỏ cậu ta đã từng thích những thứ dễ thương và xinh đẹp. Nhưng từ lúc nào đó không còn rõ nữa hay từ rất lâu rồi thì cậu ta không còn nói điều đó ra miệng. Đó cũng bởi vì cậu có một bản thân không bình thường để có thể sống trong một thế giới bình thường. Qua ngày hôm sau lúc Sakura ngại đỏ mặt mà đi theo Tsubaki rồi thét lên là mình đếch muốn hẹn hò mô, nhưng mà theo Tsubaki thì chỉ hai người với nhau thì sẽ tốt hơn. Lúc này thì cả hai người kia cũng thắc mắc đến chuyện hôm nay đi mô thì Tsubaki cũng nói thẳng luôn đến chuyện di chuyển đến nhà của ông lão tên Itoou. Bởi vì khoảng 1 năm trước thì vợ ông ấy qua đời. Sau cú sốc đó thì ông ấy đã thu mình lại và anh ta đã lo cho ông ấy nên thỉnh thoảng ghé qua thăm. Nhưng thỉnh thoảng có người mới nên cũng tạo cảm giác mới mẻ cho ông ấy. Nghe xong tất cả đều cảm thấy áp lực ngang vào việc mà Tsubaki muốn nhờ tất cả một chuyện là chỉ cần trò chuyện phụ chút việc nhà và chỉ cần ở bên ông ấy là được rồi. Thế nên cô nhờ tất cả chia sẻ chút năng lượng trẻ trung của mình cho ông ấy. Ngay sau đó tất cả cũng đến nơi mà ông già Itoou cũng tỏ vẻ thân thiện với Tsubaki và hôm nay ông ta có bánh rán dorayaki từ Dazuna để ăn cùng với tất cả mọi người. Nghe xong cảnh này thì mọi người cũng thắc mắc mà đếch tin với những lời kể vừa rồi của Tsubaki về chuyện ông ta tất buồn rầu. Ngay sau đó ông Itoou cũng thắc mắc đến chuyện mấy đứa trẻ thì được Tsubaki giới thiệu luôn tụi này là học sinh năm nhất. Và ông ấy cũng nghe đến chuyện mọi người ở Fujin sặc sỡ thật. Kể cả tóc của Nirei là màu mimosa rất đẹp cũng là tên một loài hoa. Còn khuyên tai của Suo là san hô nhìn có vẻ là đồ khá cổ rồi. Về phía của Sakura thì ông ấy cảm thấy đôi mắt của cậu ta có màu như hoàng hôn thật đẹp làm cho ông ấy lại nhớ đến lần cùng vợ ra bờ biển. Nghe đến đây thì Tsubaki cũng cảm thấy hứng thú đến chuyện này. Đó chính là một câu chuyện kể về hai người đã ngồi bên nhau trên bãi biển cho đến khi mặt trời lặn xuống đường chân trời. Và cũng bởi vì cảnh đẹp quá nên dù mặt trời đã lặn thì ông ấy cũng không thể rời đi. Sau đó hai người ấy đã về nhà vừa đi vừa ngã rồi cả hai đều dính đầy cát. Quay trở lại thì ông ấy đã cảm thấy mệt mỏi về câu chuyện khá dài nên mời tất cả vào trong nhà. Thế nhưng Sakura lại mặt đỏ chót nên vì ngượng ngùng. Sau khi vào bên trong thì Tsubaki cảm thấy đồ ăn dở ông ấy vẫn để nguyên trên bàn nên nhắc ông ấy việc phải cất nó vào tủ lạnh với cả đèn huỳnh quang cũng hỏng rồi. Sau đó Nirei thấy vậy cũng muốn làm thay ông ta cái bóng, còn đống đồ dưới sàn thì Suo lại muốn làm phụ thay ông ấy. Bước vào bên trong căn phòng thì Sakura liền cảm giác được một không khí mới lạ làm cậu ấy cũng tỏ vẻ ngạc nhiên. Đột nhiên ông già Itoou liền vỗ người Sakura mà nhờ cậu ấy bưng phụ đồ rồi ông ta sẽ chuẩn bị trà cho mọi người. Ngay sau đó Sakura liền kiếm đường để đi vào phòng ngồi chờ và phòng trong cùng chắc là cái phòng sâu nhất. Và rồi cậu ta cũng tiến vào bên trong nhưng khi để ý căn phòng lại khá nhiều quần áo xung quanh nên Sakura cũng đoán ra việc mặc mỗi ngày một bộ chắc cũng đủ cả năm luôn. Đột nhiên ông già xuất hiện kêu cậu ta đổi phòng bên kia, quay trở lại thì Tsubaki đang nói với ông già việc lần sau cậu muốn hẹn hò với ông ấy. Bởi vì trời cũng bắt đầu ẩm lên rồi nên cùng ăn mặc thật đẹp đi quán cà phê hay rạp chiếu phim hay cái mũ màu xám kia chẳng hạn. Ngay sau đó thì Tsubaki cũng ngẫm lại giống như lần ngắm hoa anh đào 2 năm trước khi hai người thật sự thích ăn diện khi đi cùng nhau. Nghe xong ông lão Itoou cũng nhận luôn việc mình vốn là người thích thời trang. Thế nên ban đầu là để trò chuyện được với bà ấy để bà ấy dần dần chú ý, rồi dần dần chính ông cũng mê lúc nào không hay. Vì vậy mà hồi đầu ông có tặng bà ấy một chiếc váy liền, với chiếc váy hoa sặc sẽ đến mức lóa mắt, vậy mà bà ấy vẫn khéo léo phối thêm phụ kiện hay giày dép và mặc nó rất hợp và đẹp. Nghe đến đây thì Tsubaki cũng tò mò về việc chắc hẳn bà ấy rất thích nó và mặc nó cũng khá lâu ổi. Thế nhưng ông Itoou chỉ mong là như vậy thôi, bởi vì bà ấy luôn tươi cười hiền hậu nhưng không phải kiểu người hay nói nhiều. Dù thế nhưng quãng thời gian bên bà ấy vẫn là khoảng thời gian hạnh phúc nhất của ông. Nghĩ đến đây thì Nirei đoán chắc ra một điều là hai người thật sự có một mối quan hệ tuyệt vời. Đến cuối buổi thì tất cả cũng chào tạm biệt ông Itoou rồi ra về. Nhưng mà ông ấy lại cảm thấy rất quyến luyến lấy Sakura và khi nhìn vào đôi mắt ấy thì ông nhớ lại được rất nhiều kỷ niệm với bà ấy. Nghe xong điều này cũng làm Sakura ngại đỏ mặt. Khi ra bên ngoài thì mọi người cảm thấy khi nghe ông ấy đang buồn nên họ thấy lo nhưng ông ấy khỏe hơn bọn họ tưởng. Và cũng so với 1 năm trước thì đã khá hơn nhiều, nhưng thỉnh thoảng vẫn thấy ông ấy buồn lắm. Với những cảm xúc hỗn độn như vậy khi mất đi một người yêu thương nhất thì Tsubaki cũng cảm thấy buồn lây, mặc dù vậy thì cậu vẫn muốn ông mau khỏe lại, để ông có thể có những khoảng thời gian vui vẻ mà cậu làm gì cũng được. Cũng có thể vì ông và bà là ân nhân của Tsubaki rồi họ đã yêu chính con người thật của cậu. Nhớ lại lúc còn nhỏ thì Tsubaki chỉ chằm chằm chú ý đến cái vòng cổ của con bé kia thì đột nhiên tụi bạn xuất hiện rủ đi chơi. Bởi vì không dám thừa nhận giới tính thật sự nên cậu đã lờ đi. Đến khi ra ngoài hai đứa bạn đã đưa cho Tsubaki về một tấm poster về xe và nghe nói cậu khá yêu thích nó nên hai người bọn họ đã kiếm lấy cho Tsubaki. Sau khi cả hai rời đi thì đột nhiên Tsubaki thấy một tấm poster có hình những chuỗi vòng cổ đã làm Tsubaki cảm thấy thích thú mà ngượng đỏ mặt. Nhưng khi nhìn thấy bản thân mình trong gương thì Tsubaki đã đứng khựng lại một lúc lâu mà khựng khạo. Sau đó cậu ta liền đi về và nhìn thấy một bông tai nên cũng nhặt lên xem thì đột nhiên có một người xuất hiện. Thế rồi ông ta cũng thú nhận đó là của vợ ông và ông tìm nó suốt từ nãy giờ. Ông già này chính là Itoou mà Tsubaki cũng cảm thấy lạ ghê vì là đàn ông mà mặc áo hồng bên trong. Nhưng không hiểu sao cậu ta lại cảm thấy trông rất tuyệt.
Ngay lập tức ông già Itoou liền muốn mời Tsubaki về nhà để mời bánh dorayaki. Ngay sau đó ông ta liền dẫn Tsubaki về nhà mà nói với vợ một việc. Sau đó bà vợ của ông Itoou cũng đi ra mà chào hỏi cậu bé về việc cậu đã tìm được đôi bông tai. Và rồi ông ấy cũng cầm bánh dorayaki ra mời Tsubaki, nhưng cậu ta lại thấy ấn tượng về bộ đồ của bà đẹp quá. Nghe xong ông Itoou lại cảm thấy thích thú hẳn ra, vì đó là bộ đồ mà ông ấy cảm thấy bà mặc mùa này là đúng nhất. Và ông ấy cũng rất tự tin về việc vợ mình lúc nào cũng mặc đẹp cả và muốn lần sau cậu ấy lại ghé chơi thêm nữa. Nghe xong thì Tsubaki cảm thấy hớn hở hơn hẳn. Từ đó về sau thì gần như ngày nào cậu cũng ghé qua thăm hai ông bà và mỗi lần đều thấy họ mặc những bộ đồ tuyệt vời. Thế nhưng đến một ngày lọ, khi Tsubaki đi vào trong nhà và thấy bà Yui đang son môi làm cho Tsubaki ngượng đỏ mặt. Đột nhiên ông Itoou liền kêu vợ mình ra ngoài thì Tsubaki liền tiến đến chỗ thỏi son và từ từ chạm vào nhưng lại rụt rè kéo tay lại. Đột nhiên bà Yui liền xuất hiện phía sau làm Tsubaki giật mình và bà ấy muốn cậu son thử một chút. Sau khi son xong thì Tsubaki liền ngắm mình trước gương rồi cậu ta liền bật khóc nức nở. Cậu ấy liền tỏ ra ngượng ngùng rồi cũng thốt lên cảm thấy vui mừng. Thế nhưng Tsubaki cũng chẳng hiểu tại sao mình là con trai mà lại thấy vui và những thằng con trai bình thường sẽ không thấy vui vì tô son làm đẹp. Bây giờ Tsubaki liền gục xuống và cũng chẳng muốn nói dối bạn bè hay gia đình nữa và chỉ muốn thích những thứ giống mọi người. Càng lúc thì Tsubaki liền khóc càng nhiều và hai ông bà cũng tiến lại an ủi cậu ta. Bây giờ bà Yui cảm thấy đồng cảm và hỏi cậu ta về giày cao gót, đó là chiếc giày nữ nhọn và theo bà ấy thì ban đầu đó là giày của đàn ông. Bởi vì hồi xưa là để các chiến binh giữ thăng bằng khi cưỡi ngựa và bắn cung và nó được thiết kế để cơ thể không bị lung lay. Ngay cả việc trang điểm cũng vậy và ban đầu vốn là một loại bùa bảo vệ bản thân. Thế nên theo bà Yui thì sự khác biệt giữa nam và nữ là điều rất quan trọng nhưng đồng thời nó cũng chỉ là một phần trong con người con thôi. Bởi vì theo ông Itoou biết thì người đầu tiên mang giày cao gót hay người đầu tiên tô son môi, chắc chắn không phải nghĩ vì đây là đồ của đàn ông nên mình sẽ mang hay đây là đồ của phụ nữ nên mình sẽ dùng đâu. Chẳng qua là họ nghĩ mình thích nó và mình muốn làm thế. Sau đó bà Yui cũng muốn giải đáp câu hỏi của Tsubaki về việc là con trai mà lại thấy vui khi bôi son. Sau đó bà ta cũng son lại môi cho Tsubaki tròn trịa hơn, bởi người ta gọi cái mà nhiều người cùng cảm nhận là bình thường. Nhưng giống như ý nghĩa của giày cao gót hay trang điểm bình thường là thứ mơ hồ. Nên cả hai muốn Tsubaki tự chọn những thứ mà mình thích hay người dám yêu thích bất cứ điều gì cậu muốn. Sau đó cả hai cũng an ủi Tsubaki rồi cảm thấy nó thực sự hợp với cậu ta. Quay trở lại mà cũng vì vậy Tsubaki đã chọn nó cho đến giờ, bởi vì sợ việc khác biệt với mọi người sẽ khiến mình cô đơn. Nhưng hai người ấy lại khác, đã chấp nhận việc cậu là chính mình. Điều này làm cậu ấy đã trở lên tự tin hơn mà cảm thấy mình không còn cô đơn nữa. Quay trở lại thì Nirei đã khóc cạn nước mắt về cậu chuyện vừa rồi. Bởi vì để ông Itoou có thể tận hưởng khoảng thời gian vui vẻ và để tìm ra ông ấy đang lo lắng điều gì. Thế nên Nirei quyết định báo hai thằng bạn mình cùng giúp đỡ ông ấy trong khoảng thời gian này. Sau đó thì Tsubaki liền cảm thấy cảm động mà lao đến ôm cả ba khứa này để cảm ơn. Qua ngày hôm sau thì tất cả lại ghé qua nhà ông Itoou và nhờ mọi người thì lâu lắm rồi ông mới muốn xem lại album. Với tất cả hình ảnh này đã làm ông ấy luôn nhớ đến bà vợ mình. Với hành động như vậy thì Nirei cũng cảm thấy ông ấy vẫn còn khỏe khoắn, thoạt nhìn thì chẳng đoán được ông đang bận tâm chuyện gì. Thế nhưng hầu hết ảnh đều chỉ chụp bà và nhiều bức bà ấy cũng không nhìn vào ống kính. Theo ông Itoou thì đưa máy ảnh lên là bà ấy quay đi ngay giống như chụp lén. Điều này làm Tsubaki cũng thắc mắc về hình chụp chung của cả hai. Ngay lập tức ông ấy liền đi lấy hình ảnh cả hai chụp ở sau vườn rồi đưa ra. Điều này làm Sakura sặc nước ra bên ngoài và theo Suo biết thì Sakura không phải đang bất ngờ mà chính là cảm biến tình yêu của cậu phản ứng. Nghe xong Sakura ngại đỏ mặt mà quát tháo lại Suo. Lúc này thì Tsubaki cũng nói về việc Sakura cứ cảm nhận được bầu không khí lãng mạn là mặt đỏ bừng lên luôn. Sau đó Tsubaki liền muốn cậu nhận xét về bức ảnh đó thì Sakura lại cảm thấy được khi nhìn bà trông rất giống Tsubakino khi đang nói chuyện với Umemiya. Nghe xong Tsubaki cũng ngại đỏ mặt vì xấu hổ và thú nhận với ông là Umemiya là người mình rất thích. Điều này làm ông xúc động chảy nước mắt vì khi thấy những đứa này vui như vậy, bởi vì kể từ khi chỉ còn lại một mình thì ông luôn thấy bất an. Và cũng không biết Yui-san có thực sự hạnh phúc không. Vì ông đã rất yêu bà ấy và ông thì rất hạnh phúc. Nhưng chỉ là tình yêu một phía và bà ấy không phải kiểu người hay nói ra suy nghĩ của mình. Thế nên đó cũng chính là nỗi trăn trở của ông mà Tsubakino nói. Khi hai người bên nhau cũng chẳng nói được gì và khi chỉ còn một mình thì nỗi bất an ấy cứ lớn dần lên. Lúc này thì ông ấy cũng đã cảm thấy nhẹ lòng hơn. Đột nhiên Suo liền muốn hỏi chuyện bức ảnh như thế nào, bởi vì từ hôm qua khi cậu đến nhà là đã thấy tò mò rồi. Cả khu vườn được trồng toàn cây không có hoa vậy mà chỉ có cây Hanamizuki là nổi bật hẳn. Và cũng vì bức ảnh chụp ngay trước cái cây. Nghe xong ông ấy cũng thấy Suo tinh mắt vào khu vườn ấy thì ông Itoou cũng nói đó là sở thích. Nhưng ấy vậy mà bà đột nhiên lại bảo muốn trồng cây Hanamizuki và muốn cả hai cùng chụp ảnh với cái cây đó. Điều này làm Suo cũng thắc mắc đến chuyện trước đó thì ông ấy cũng kể lại là thấy bà ấy đang thuê hình bông hoa nên cái nón. Thế là ông ấy liền chú ý đến bà và cảm thấy bà ấy lúc nào cũng mải mê chăm chút cho vẻ ngoài. Vậy nên lúc nào ông cũng khen bà ấy đẹp nhưng về sau nghĩ lại thấy xấu hổ quá nên chẳng dám nhắc lại nữa.
Nhưng giờ nghĩ lại có lẽ ngay từ lúc đó thì ông đã bắt đầu lo lắng. Vậy nên việc trồng cây Hanamizuki chắc cũng chỉ là bốc đồng của cả hai. Còn bây giờ thì ông cũng không chắc vì chưa hỏi được nhiều, nhưng mà Suo lại chắc rằng bà ấy sẽ không giận ông Mô. Bởi vì ý nghĩa của hoa Hanamizuki là tình yêu bền lâu hay tình yêu rực rỡ, và còn là I am indifferent to you, như thể nói rằng tôi chẳng bận tâm đến ông. Có lẽ trồng cây Hanamizuki là cách bà ấy trả lời nghe hơi tinh nghịch một chút thôi. Điều này làm Tsubaki cảm thấy xúc động và biết rằng ông chẳng hiểu gì về bà và người đã dạy cậu rằng có thể thoải mái yêu thích bất cứ điều gì lại ở bên một người mình không yêu được chứ. Nghe xong Nirei cũng cảm thấy việc luôn vui vẻ hạnh phúc chắc chắn sẽ khiến người khác hạnh phúc, còn Sakura lúc này chỉ ngại đỏ mặt và thấy việc chẳng ai nhìn người không quan trọng bằng ảnh mắt như thế đâu. Điều này làm ông Itoou cũng hiểu ra ý nghĩa của bà ấy và cảm thấy mình tệ thật và ông ấy chỉ muốn xin lỗi bà ấy, nhưng bây giờ bà Yui cũng chẳng thể trả lời được. Sâu trong một con hẻm có một con nhỏ chạy tới với tốc độ nhanh chóng và hoảng hơi trong trạng thái hoảng loạn, và phía đằng sau có một đám người đang dí theo không ngừng nghỉ. Còn nhóm của Sakura bây giờ đang đi dạo đường phố ở ngoài, và khi thấy Sakura trầm tư như vậy thì Nirei cũng thắc mắc về chuyện từ nãy đến giờ trông cậu ta cứ bồn chồn sao ấy. Thế nhưng Sakura chỉ cảm thấy gọi ra vào ngày nghỉ nên thấy chán thôi. Nhưng Suo chỉ thấy cậu ta đang hứng khởi vì hôm nay được đi chơi với mọi người vào ngày nghỉ. Với cái cảm giác như này thì Nirei cũng từng trải qua mà hiểu cho cậu. Với lại hôm nay mừng ông Itoou đã khỏe lại nên Tsubaki mời tất cả đi ăn ở quán đồ ngọt. Và theo như Nirei biết được thì anh ấy thích đồ ngọt, thế nhưng Sakura lại để ý thấy mặt của Nirei có hai cái miếng dán kỳ lạ giống như bị ai đánh. Và Nirei cũng chắc là mình bị té ngã nên chẳng có gì mô. Đi một hồi thì trời cũng tối và cả nhóm đang đi theo sự chỉ dẫn của Nirei để đến khu đèn đỏ. Bên trong khu này thì mọi người đều tấp nập để gọi vốn, thì đột nhiên khi thấy nhóm của Sakura đi ngang qua thì có một con nhỏ liền mời chào. Điều này làm Sakura ngượng đỏ mặt vì được kêu là chủ nhân. Tất cả đều đã đi qua mọi nơi trên con phố này đều được mời chào nhưng không vào. Điều này làm Nirei cũng cảm thấy khó chịu rồi kéo cả hai người kia lại. Bởi vì cậu ta muốn tất cả quay lại rồi sẽ xác nhận lại vị trí quán với Tsubaki rồi mới đi, nhưng lại làm Sakura nổi cáu vì đã đi đến nửa đường mà lại quành về. Mặc dù vậy Nirei lại cảm thấy khá cọc cằn vì đây không phải chỗ học sinh cấp 3 nên tới, và đây cũng không phải địa bàn của Fujin nữa. Thế nhưng mặc kệ lời đó thì Sakura vẫn tiếp tục đi thì đột nhiên có một con nhỏ nhảy từ trên trời rơi xuống làm cho cả hai ngã sấp mặt. Điều này cũng làm cho Nirei cảm thấy hoảng loạn ngang vì trong khu đèn đỏ có gái từ trên trời rơi xuống là chuyện lạ có thật. Bây giờ con nhỏ cũng tỉnh dậy với trạng thái hoảng loạn rồi xin lỗi khứa Sakura, nhưng mà khứa này lại bị kéo theo kiểu mạnh bạo còn đau gấp 2. Bây giờ Suo cũng để ý đến người con nhỏ và thấy nó bị thương còn rách đồ tùm lum. Sau đó con nhỏ liền xin phép rời đi thì bị một đám người chặn lại. Và học cảm thấy việc tăng tiền công cũng có tăng mô, và phải sai hàng ngàn người như này chỉ đi kiếm một con nhỏ thì không đáng công chút nào. Và rồi bọn chúng cũng hỏi về thông tin của bọn đằng sau thì Sakura liền nhảy lên đáp trả rằng mình là hiệp sĩ mặt nạ qua đường, và cậu ta nói rằng thích thì nhích thôi làm gì căng. Nghe xong làm cho khứa đó cảm thấy cọc và muốn tất cả giao cho con bé. Bởi vì thấy sợ làm lớn chuyện nên con bé quyết tâm sẽ đi theo họ. Nhưng thấy chuyện bất bình thì không làm căng thì làm gì có phim, nên Sakura quyết tâm tiến lên trước để chào hỏi mấy thím. Và nhiều người như vậy đuổi theo một cô gái bị thương cũng làm cậu ta muốn ra tay trượng nghĩa. Thấy thế làm hắn ta cũng khó chịu hẳn ra và nổi quạo lên rồi gào thét lớn rồi yêu cầu Nirei ở lại với bà chị này đi. Nhưng nghe xong thì cậu ta cũng cáu và muốn tự bảo vệ bản thân và bà chị ấy, còn cả hai cứ lao lên bón hành cho mấy khứa kia. Nghe xong lần này thì cả hai cũng thấy lạ lạ vì khứa này nay thốt ra mấy câu khác lạ vậy nhí. Điều này làm Sakura liền nhớ đến lời của bà thím Tachibana về việc trông cậy cả vào những người bên cạnh nữa. Sau khi bàn giao xong thì cả hai bên liền lao vô đánh đấm loạn xạ. Và tên áo hồng cảm thấy ngứa mắt liền lao đến chỗ Suo thì bị cậu ấy làm cho một cú xoay như trong chóng rồi ném văng vào hai tên khác. Còn Sakura liền dùng đòn bẩy bật mình lên mà hạ gục rồi tiếp đến tên tiếp theo. Thấy được cảnh này mà Nirei cảm thấy sợ hãi thì đột nhiên có một tên khác phía xa liền lao đến thẳng phía Nirei. Ngay lập tức hắn ta liền tung đòn vung cú đấm thẳng về phía trước, và rồi từ sâu trong tâm trí Nirei liền cúi xuống làm cho khứa này mất đà ngã sấp mặt. Nhớ lại hôm trước trên đi về thì Suo đã gặp riêng Nirei và muốn nói chuyện với cậu ta. Cả hai đã nói về chuyện của Sakura cười nói vui vẻ, nhưng cũng lần đầu mà Nirei thấy Suo rối lên như vậy vì ghét Nato, nhưng Suo lại chối ác và chỉ cảm thấy hiện tại Nirei mới là người đang không ổn. Nghe xong thì Nirei cũng nói luôn về chuyện lúc đi thăm Sakura thì cậu đã nói là muốn giúp cậu ấy lúc khó khăn dù chỉ một chút. Nhưng hôm nay khi nhìn Sakura nói trước mọi người thì Nirei đã hiểu người này dù có khó khăn vẫn tự mình tiến lên phía trước. Vậy nên Nirei cảm thấy mình của hiện tại chẳng có ích gì khi ở bên Sakura. Và cùng lúc đó cậu ta cũng muốn mình sẽ ở bên cạnh Sakura và giúp cậu ấy vươn tới đỉnh cao. Bởi vì lần đầu gặp Sakura thì cậu ấy đã nói Nirei không thảm hại. Chính vì vậy mà Nirei đã có thể vượt qua mặc cảm về bản thân nên cậu ta muốn tiến lên theo Sakura. Và rồi Nirei cũng cúi người xuống xin Suo một thỉnh cầu là hãy dạy mình cách chiến đấu. Nghe xong Suo cũng đứng hình và cảm thấy trước khi học cách chiến đấu thì cậu cần học cách tự vệ trước đã. Nghe thấy điều này thì Nirei liền cảm thấy vui sướng hẳn ra. Và rồi cũng nhắc cậu ta cũng nên mua băng cá nhân và miếng dán chườm.
Sau đó cả hai liền ra bãi đất trống và đầu tiên thì Suo cũng nói lý thuyết luôn nhưng Nirei lại thấy có thể làm cái chuyện như vừa quay sang phải vừa ngó sang trái như vậy thì làm sao ổn. Và điều Suo dạy cậu phòng thủ là biến thành con cuốn chiếu. Nghe đến đây thì Nirei cũng cảm thấy bất ngờ rồi Suo yêu cầu cậu tấn công. Ngay lập tức cậu ta cũng lao vào và bởi vì khi một người tấn công cậu thì kiểu gì họ cũng nhắm vào mặt nên cậu chỉ cần cúi người đột ngột. Hơn nữa thì sự chú ý hướng vào khuôn mặt sẽ không hướng xuống chân nên họ sẽ không phản ứng kịp trước chướng ngại bất ngờ. Điều này làm Nirei liền ngã sấp mặt luôn xuống đất nhưng Suo đã kịp đỡ lại. Lúc này thì Nirei cũng hiểu sao nên cuộn tròn và cậu ta cũng nghĩ rằng mình sẽ làm được nó. Nhưng chỉ có một cái là Suo cảm thấy nó có một điều kiện duy nhất để thực hiện. Ngay lập tức Suo liền vung nắm đấm thì Nirei đã nhắm mắt và cậu ta liền bị búng cho một cú thốn tận thái dương và đó cũng là điều đầu tiên phải tập chuyện đó trước đã. Quay trở lại thì tên kia đã ngã sấp mặt và bên cạnh có một tên khác liền lao đến vung một cú đá thì Suo đã cản lại được dùm cho Nirei bằng chân rồi vật văng tên đó ngã sấp mặt xuống đất. Điều quan trọng là không được nhắm mắt nhưng thấy Nirei làm thế thì đã quá nít rồi nên Suo khen tạm cho khứa này vui một xíu. Bây giờ thì Sakura cũng hạ được một tên nữa và khi nhìn thấy hai bên bị hạ gục hết tất cả thì hai khứa kia cũng lao đến nhanh chóng liền bị Sakura tung một đá trong trạng thái cúi xuống. Sau đó cậu ta liền tung một cú bất ngờ đấm thẳng lên phía trước rồi hạ gục cả tên còn lại. Tiếp đến Sakura liền phóng đến trước tên đầu sỏ và rồi phóng tới đấm tên trùm một hit tiếp theo thề. Một hit thứ hai nhưng đến hit thứ ba thì khứa kia lại né được thì liền ăn luôn một đá ngay mặt làm hắn cũng sấp mặt luôn. Còn Nirei bây giờ tay chân cũng bủn rủn làm con nhỏ kia cũng lo lắng ngang. Khi tiến đến phía trước thì Sakura cũng đoán được ra cái trò nguy hiểm vừa rồi là Suo đã dạy cậu ta. Nhưng mà Nirei lại cảm thấy ngượng ngùng vì Suo mà làm thì trông ngon hơn nhiều. Còn cậu ta thì thấy bộ dạng hơi đần rồi. Nghe đến đây Sakura liền an ủi cậu ta bằng vài lời lẽ làm cho Nirei cảm thấy xúc động mà bật khóc rồi bật lên giới thiệu với con nhỏ về cả hai người này. Thế nhưng đột nhiên từ xa có một tên lao tới thì Sakura liền đẩy Nirei ra và đỡ lấy đòn nó. Đó chính là đồng bọn của bọn chúng và ở một đẳng cấp khác làm cho tay của Sakura phải run rẩy. Thế nhưng anh ta lại nắm lấy tay của con bé và thét lên là một lũ đuổi theo Shizuka. Thấy con nhỏ bị thương khắp người thì khứa này cũng run rẩy trong hoảng loạn và cảm thấy cọc vì dám làm bị thương làn da của Shizuka. Mặc dù con nhỏ đã giải thích nhưng khứa này méo chịu nghe thì liền ăn luôn một và làm cho tất cả bất ngờ. Sau đó khứa này cũng dập đầu xin lỗi và nói về những điều làm sai phải trả giá và cậu ta cũng thích trả giá. Ngay lập tức Shizuka liền đi luôn một bài để nói can chan về việc lần trước anh cũng mới nghe chuông báo cháy thì đã xông ra nên quán phải đi xin lỗi vì khách tưởng có đánh nhau đầy. Nhưng mà Can Chan lại biết mình tay nhanh hơn não nên cũng xin thứ lỗi. Và rồi anh ta cũng nói về mối quan hệ của cả hai và bởi vì Shizuka là ca sĩ của quán anh ta là bảo vệ ở quán cô ấy làm. Tiện đây khứa này cũng flash về giọng hát của con nhỏ. Thấy được tình cảnh trước mắt thì Sakura cũng chẳng thể kiềm chế nổi và cậu ta cũng không biết nói gì nữa rồi mặt ửng đỏ lên. Đột nhiên phía sau có một tên lao đến thì đã bị Sakura kéo hai người họ lại và từ đâu đã một thanh niên tóc dài lao đến sút vào hắn ta. Sau đó thì một đám người cũng xuất hiện tiến đến. Lúc này thì Shizuka cũng nói với họ về đó là người của mình và bọn họ cũng đến đây vì bất ngờ khi nghe tin nhóm Sakura đã hạ hết bọn này từ Can. Sau đó bọn họ cũng xin lỗi và theo như Can giới thiệu thì đây là Lục Phương Nhất Tọa mà cũng là chủ tọa của hội. Điều này làm Nirei hét lên vì bất ngờ, bởi vì khi nhắc tới Lục Phương Nhất Tọa của khu cây xây, đã từng có thời họ liên tục giao chiến với Fujin thì họ là băng kỳ phùng địch thủ đó ní. Nghe xong thì Nirei cũng biết gần đây không nghe thấy tin tức xung đột nên mình lỡ mồm. Thế nhưng Can lại tỏ ra hào hứng vì biết mấy đứa này đến từ Fujin và cũng muốn biết tên của Sakura. Khi nghe xong những lời anh ta nói thích mình thì Sakura lại đỏ cả mặt lên. Và rồi Shizuka cũng tiến đến nhắc đến chuyện người quen của Tsubaki. Nghe xong Nirei cũng phủ nhận là bọn này có hẹn với Tsubaki nên mới tới khu này. Sau đó thì con nhỏ cũng giới thiệu luôn việc bọn họ cùng diễn trên sân khấu của quán. Ngay lập tức thì bọn họ đã đến quán và bất ngờ với màn múa của Tsubaki ở nơi này. Điều này làm tất cả cũng hò hét nên mà Sakura chẳng hiểu đây là cái quái gì nữa. Sau khi đến quán nhậu thì mọi người đang vui vẻ ăn mừng cạn ly thế nhưng khứa Sakura cứ mải ăn mà chẳng thèm đoái hoài đến việc uống một chút lúa mạch tí nào nên đã làm khứa Nirei cọc ngang. Những thứ đó thì Tsubaki chẳng thèm để ý nên đã mời tất cả ăn nhiều vào và việc trả tiền cứ để mình lo hết. Với việc Sakura có vẻ không bận tâm tới việc chúng ta vào quán cho người lớn cũng làm Nirei thắc mắc. Sau đó Tsubaki cũng nhắc đến chuyện từ sau hôm đó ông đã già đã trở nên khỏe khoắn tới bất ngờ rồi ngày nào cũng ra ngoài và ăn diện mọi thứ. Nhưng mà việc ông ấy trở nên như vậy thì cũng nhờ tất cả ở đây nên Tsubaki cảm thấy thực sự cảm ơn mọi người. Thấy được cảnh này khiến cho ba người kia cũng trở nên e ngại và điều này đã làm cho Tsubaki mừng rỡ hẳn ra nên cậu ta liền hét to lên mang trái cây lên thêm. Vừa dứt lời xong thì khứa bàn bên đã chặn họng Tsubaki và muốn gọi món thêm một phần nữa lên. Đó cũng chính là thằng khứa Sakaki và khứa này cũng đến đây để ăn trực Tsubaki một bữa ngon lành mà phở gì. Điều này cũng làm Tsubaki hoảng loạn mà yêu cầu hủy đĩa trái cây tráng miệng gấp vì bên kia ăn nhiều quãi ò rồi. Điều này thì Nirei cũng vội nhảy vô để ngăn cản gấp cuộc ẩu đả của cả hai. Nhưng mà điệu nhảy của Tsubaki lúc nãy thực sự làm Nirei cảm thấy rất ngầu luôn khi được xem một thứ tuyệt vời đến vậy. Điều này làm Tsubaki cảm thấy vui mừng khôn xiết.
Tiện đây thì Nirei cũng ghi chép lại tài năng như vậy của cậu ta và còn biểu diễn ở chỗ này nữa. Sau đó Tsubaki cũng bắt đầu nói về lý do mình đến đây để tập nhảy, bởi vì đó là pole dance. Đó cũng chính là lý do bắt đầu là do xem một video trên mạng và cậu cảm thấy yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Rồi anh ta cũng cứ thế mà luyện dần đến mức muốn được nhảy trên sân khấu. Nhưng gần Furin chẳng có chỗ nào như vậy cả. Cũng bởi vì vậy mà cậu ấy đã đến tận khu này để gặp thẳng quản lý quán và xin cho phép được biểu diễn. Với những điều mình yêu thích và muốn làm thì cậu ta đã luôn quyết định phải thử làm cho bằng được. Điều đó làm Tsubaki cảm thấy nhớ rõ khuôn mặt của ông chủ quán lúc đó luôn. Đột nhiên thì ông chủ quán cũng xuất hiện và nói rằng trông cứ như kiểu nghĩ cậu ta sẽ không rời đi cho đến khi được chấp nhận ấy. Điều này làm Tsubaki cũng hơi cọc ngang vì đang nói mà mấy khứa này cứ giành vai, nhưng Tsubaki cũng muốn biết một điều là có thật cùng mấy đứa năm nhất bên này ngăn hội say rượu đánh nhau không đấy. Sau đó khứa bồi bàn cũng nhảy vô thừa nhận mọi điều rồi đập vai Sakura khen nức nở vì ban nãy mấy đứa này đã giúp anh ta rất nhiều. Với việc này thì Tsubaki cũng nhắc nhở luôn việc mình là người bảo vệ khu phố nơi này, bởi vì nơi này là khu phố của rượu và nghệ thuật với chuyện xô xát ở đây xảy ra như cơm bữa. Để ngăn chặn chuyện đó và bảo vệ các cô gái của quán thì những người con trai hoạt động vì khu phố đã dần tụ họp lại để tạo thành lục phương nhất tọa này. Điều này làm Nirei cảm thấy bọn họ cũng giống bên Fujin mình nhưng nó chỉ khác là đi để bảo vệ gái trong bar. Mặc dù thế thì tuổi tác cũng gần gần bọn họ, nhưng cũng có hơi khác chút so với Fujin nữa là họ chỉ là những người đi vá víu khe đột mà thôi. Thế nên mỗi khi giải quyết được một nhóm xung đột thì một nhóm mới lại xuất hiện. Còn Fujin thì Umemiya lại loại bỏ những khe rột mà quyết tâm xây dựng lại cả một ngôi nhà cũng làm cho anh bồi bàn cảm thấy cảm phục. Nghe xong thì Tsubaki cảm thấy sung sướng mà ngại quãi luôn vì nhắc đến cờ rút của mình. Điều này cũng làm Nirei cảm thấy vui lây khi được nhắc về nó. Nhưng mà tiện đây anh bồi bàn cũng nhắc chuyện nếu bọn họ mà hành động mạnh mẽ một cách đột ngột thì hậu quả kéo theo cũng sẽ lớn tương đương nên mong là sau đây sẽ không có chuyện gì xảy ra. Điều này thì làm Tsubaki cũng nổi quạo mà đấm luôn một cú nhắc nhở nhẹ khứa bồi bàn. Điều này làm anh ta cũng hơi nóng vì đấm cú nào thốn cú đó mà đau quãi ỏ. Thôi thì tiện đây anh ta cũng chả muốn nói đâu nhưng vì cậu ta mà cũng dạy ra lớp đàn em khá quá. Sau đó anh ta cũng hỏi về cặp song sinh bàn kế bên. Đột nhiên từ phía xa thì con nhỏ Shizuka xuất hiện làm Nirei cảm thấy khá bất ngờ. Ngay lập tức hứa bồi bàn liền yêu cầu tất cả im lặng để chuẩn bị lắng nghe con nhỏ nỉ hát. Và rồi Shizuka liền cất giọng hát lên với giọng hát ngọt ngào sâu lắng nghe mà suy thì cũng làm cả phòng liền chú ý đến con nhỏ mà không rời. Lúc này cô ấy như đang chiếm spotlight. Với giọng hát chữa lành như rót mật vào tai thì đã khiến cho cả khán đài gào thét lên vì thích thú. Và rồi con nhỏ cũng nhảy xuống dưới để tụ họp với Tabaki và cả nhóm. Nhưng thấy những vết thương trên tay thì Tsubaki cũng thắc mắc. Việc này thì anh bồi bàn cũng yêu cầu nhóm của Sakura giữ im lặng. Bởi vì trước đó anh ta cũng nhắc nhở một lần mà muốn mọi người giữ bí mật chuyện Shizuka gặp nguy hiểm với Tsubaki. Bởi vì cả hai người họ gần tuổi với Shizuka thì Tsubaki như một người chị ấy. Còn Tsubaki thì coi Shizuka như cô em gái dễ thương. Nếu biết những chuyện xảy ra hôm nay nhất định cậu ta sẽ nổi cơn tanh bành. Và hơn nữa anh ta cũng không muốn người của Fujin dính líu quá nhiều tới chuyện của khu phố này. Đột nhiên từ xa có một khứa chạy lên với trạng thái hốt hoảng và cậu ta muốn báo cho Kanji về việc có một đám côn đồ không rõ từ đâu đang tới làm loạn lên. Bởi vì cậu ta chưa từng thấy lũ này trong khu phố, chúng đột nhiên xông vào lùng sục đập phá. Ngoài ra thì bọn chúng có thể là đồng bọn của lũ ban nãy. Nghe xong thì Tsubaki cũng thắc mắc mà muốn đi chung nhưng Kanji lại ngăn cản lại và cậu ta cũng muốn cảm ơn vì đã có lòng, nhưng đối thủ rất đông nên anh ta không chắc nơi này sẽ ra sao. Biết là nhờ cán bộ của một bằng khác là không hay nên Kanji cũng muốn cúi đầu cảm ơn. Thế nhưng Sakura lại đứng dậy rời đi và cậu ta cảm thấy nên có trách nhiệm với chuyện lúc nãy nên nếu là đồng bọn của lũ ban nãy thì cậu ta cũng có lý do để chiến đấu rồi. Sau đó Tsubaki cũng lên tiếng luôn và muốn cho tất cả đi chung với nhau nhưng việc đụng đến đàn em mình thì cậu ta muốn tất cả phải mang trả hy vọng của bọn tôi về cẩn thận. Nghe xong tất cả cũng chạy ngay đi lập tức và sau một vài vòng nói nhảm thì Kanji cũng khen tất cả nức nở và đặc biệt là Sakura. Nhưng mà Nirei lại cảm thấy nếu đối thủ đông thì không phải nên nhờ cả hội Sakaki bởi vì nghe nói lục phương nhất tọa cũng không có nhiều người. Nhưng Kanji lại thấy tuy ít nhưng mà chất lượng người nào đấm cũng đau. Ngay lập tức phía trước họ là một trận combat và ai nấy cũng đánh đấm nhiệt tình đến hết mình. Tiếp đến khứa đầu chọc vật một lúc 3-4 tên. Sau đó là màn đá hai chân như một của anh giai tóc hồng. Với số lượng đánh đấm mãi không hết như này thì Kanji cũng đến nơi rồi. Với đám tiếp viện cũng chỉ có 4 người đến mà thôi thì khứa bên kia đã đứng lên khẳng định rằng số lượng nhiều dù đấm châu bò cũng cút. Thế nên bọn họ cảm thấy đếch quan tâm và chỉ muốn tất cả giao Shizuka ra ngay lập tức. Điều này làm Kanji liền nổi điên mà lao đến phi luôn một cước làm cút luôn khứa kia. Điều này làm tất cả cũng bất ngờ vì bản tính nóng nảy. Sau đó anh ta liền lao đến đấm luôn vài tên liên tiếp mà chẳng ngừng nghỉ. Điều này làm Sakura lại cảm thấy có gì đó giống Umemiya. Bây giờ Kanji cũng thách thức luôn bọn chúng, và một khi còn ở đây thì chuyện đó đừng hòng xảy ra. Sau đó Kanji liền lao thẳng lên đấm liên tục như trâu điên mà hạ gục từng tên một, đấm phát nào là thấm phát đó. Đột nhiên có một tên từ sau lưng từ xa lao tới thì đã bị Kanji dùng luôn một đòn vật thẳng xuống dưới mà không ngần ngại rồi cậu ta đá luôn một cú văng đi xa. Điều này cũng làm cho Suo và Sakura cảm thấy nể phục,
nhưng đó chính là chủ toa của Lục Phương Thất Tọa thì cũng khá là đáng gờm. Đột nhiên có một tên từ xa lao tới thì Kanji đã hạ gục được hắn, nhưng tên tiếp theo lại bay lại thì đã bị Sakura đạp luôn một cú sấp mặt. Bây giờ thì cả hai cũng đang cảm thấy khá là vui vẻ mà đếch ai chịu thua ai. Sau đó Kanji liền nhờ đà nhảy lên vai Sakura rồi tung ra một cước đạp thẳng vào tụi phía trước, sau đó cả hai cũng lao lên hạ từng tên một mà chẳng chịu thua ai. Điều này làm mấy người bên kia cũng bất ngờ về Sakura vì có thể theo được kịp cả Kanji, còn Suo bên kia thì khi thấy được vậy cũng flash luôn đó là lớp trưởng của mình. Đột nhiên có hai tên liền xuất hiện làm cho cả hai cũng nhanh chóng lao thẳng về phía nhau rồi hạ gục luôn hai tên còn lại. Điều này cũng làm cả hai khen về nhau một cách nức nở, thế nhưng Khứa Tóc Vàng lại để ý đến Nirei vẫn run rẩy khi chưa thể hiện được gì. Điều này thì Suo cũng nhắc về cậu ta nhưng chỉ là cậu ấy đang khao khát trở nên mạnh mẽ của cậu ấy mãnh liệt hơn bất cứ ai. Nhớ lại chuyện lúc trước với Suo thì Nirei đang cảm thấy bản thân mình có thể lao được vào trận chiến từ những lý thuyết mà Suo đưa ra. Những lời nào đó đã khiến đến mức Nirei phải suy nghĩ rồi chú ý đến nó. Cậu ta cảm thấy một ngày nào đó mình cũng muốn mạnh như vậy và chỉ có mấy người mà đã áp đảo được tất cả số lượng nhiều như này. Đột nhiên thì có một đám người từ xa tiến đến và bọn họ muốn đưa Shizuka về một cách nhanh chóng theo đúng thỏa thuận. Điều này làm tất cả cũng bất ngờ vì không biết bọn chúng có đến bao nhiêu người. Nhưng số lượng như này thì Khứa Đầu Moi cũng lôi ra châm chọc, bọn họ muốn bọn đằng sau mặc luôn vest đen thì biết đâu cũng mạnh như vậy. Dù là vậy thì Kanji cũng đếch có quan tâm và cậu ta muốn biết thông tin về bọn này. Thế nhưng bọn này lại đếch liên quan đến bọn trước và nhờ có chúng thì bọn này mới nhận được kèo này. Bọn này chính là Gravel thuộc băng nhóm cai quản khu Tsunabachi. Điều này làm Nirei cũng hoảng loạn khi nghe đến tên, đó cũng chính là Tsunabachi nổi tiếng là khu vực có trị an bất ổn. Và nơi đó không chỉ nổi tiếng vì bạo lực, do tình hình kinh tế rất kém nên rất nhiều vụ trộm cắp và phạm pháp đã diễn ra ở đó. Thế nên rất nhiều người thất học và thất nghiệp, thế nên ở đó có một băng chuyên sử dụng nhân sự đánh thuế từ các băng nhóm khác. Vậy nên băng nhóm đó có tên là Gravel, vì vậy nên mới có cuộc hội thoại kỳ quái ban nãy. Nhưng miễn là vậy thì bọn chúng lại muốn mang Shizuka về để ăn thịt nướng thay vì sẽ lấy tiền. Tên trùm đó muốn được giao con nhỏ ra vì số lượng sẽ cao hơn chất lượng nên sau khi nhận được hàng thì tất cả sẽ vui vẻ. Điều này làm tất cả cũng đã trở nên căng thẳng và Kanji cũng lên tiếng luôn vì nếu không thắng cũng chẳng sao. Bởi vì Lục Phương Thất Tọa được lập ra để người trong phố yên tâm làm việc, tận hưởng nghệ thuật. Thế nên chỉ cần bảo vệ bọn họ thì việc đánh nhau thắng hay thua không quan trọng. Điều này cũng làm Sakura bất ngờ vì đánh nhau không thắng thì có ý nghĩa gì. Thế nhưng anh ta lại cảm thấy cho dù cả bọn có bị đánh bại, có thảm hại, miễn là khu phố và Shizuka bình an vô sự. Nghe xong thì Sakura cũng chỉ đứng im bất động vì chưa từng nghĩ tới việc đánh nhau mà không phải để giành chiến thắng. Sau đó cậu ta lại nhớ đến tất cả mọi chuyện vừa rồi và cảm thấy Kanji và Umemiya thật sự giống nhau, còn nhóm kia nghe xong thì lại muốn đưa ra điều kiện sẽ đưa Shizuka đi theo sau khi giành chiến thắng. Thế nhưng Kanji lại thấy có người đã bảo kê Shizuka rồi nên cũng đếch lo, nhưng Khứa Đầu Moi chỉ muốn nếu có được vật phẩm mà không chiến đấu với chùm cuối cùng chán lắm. Điều này cũng làm Kanji nổi điên lên và rồi Khứa Đầu Moi cũng tiến lên khuyên nhủ. Bây giờ cả hai bên cũng sẵn sàng và bọn họ cũng bắt đầu cởi bỏ vest ra rồi tiến thẳng lên phía trước. Ở phía bên kia thì nhóm của Tsubaki đang tấu hài cho Shizuka cười, nhưng những thứ bọn họ làm thì cô ấy lại đếch buồn cười mặc dù chẳng buồn cười chút tẹo nào. Điều này làm con bé cũng ngượng ngùng rồi nhắc đến vụ trang phục của Tsubaki. Điều này làm tất cả đều ngơ ngác nhưng quay qua quay lại thì Shizuka vẫn tỏ vẻ lo lắng cho nhóm của Kanji. Thấy thế mấy người kia cũng khuyên nhủ con nhỏ nhưng Shizuka lại có chuyện rồi muốn rời đi trước. Với chuyện đánh nhau thường ngày như cơm bữa của Kanji thì thanh niên kia cũng thắc mắc vì sao cô ấy lại lo. Hơn nữa biểu hiện của nhóm Kanji khi nãy cũng rất lạ làm cho Tsubaki phải nhớ đến. Bên trong căn phòng vệ sinh thì Shizuka đang tỏ ra lo lắng hơn, còn Tsubaki Bay cũng lấy ra cái mặt nạ mà nói về chuyện bí mật của con gái. Nhưng với chuyện Shizuka đi lâu quá thì Tsubaki cũng nghĩ đến chuyện con nhỏ đã chạy đi đến phía của nhóm Kanji. Quay trở lại khu oánh nhau thì tất cả đang đánh đấm loạn xạ hết cả lên, còn Kanji bây giờ cũng đã tiến lên phía trước và ai đó bây giờ cũng đã kiệt sức hẳn ra. Bởi vì chuyện đó mà thanh niên kia đã bị kèm cặp chặt lại và cũng may là Sakura phi long cước một cú kịp lúc và phụ luôn cậu ta một cú. Khi nhớ lại hình ảnh Nirei thì Sakura liền nhớ đến những lời đạo lý của Kanji về việc chỉ cần bảo vệ được thì thắng thua không quan trọng. Với những lời ngầu lòi của anh ta thì đã làm Sakura liên tục nhớ đến và cũng làm cậu ta phải mất tập trung vì nó. Đột nhiên có một tên lao tới và cũng may thanh niên lúc nãy đã quay lại hỗ trợ cậu. Còn Kanji bây giờ cũng đã mất cảm xúc mà lao đến tính đấm luôn cả Sakura và cũng may cậu ta đã kiềm chế được lại. Sau đó Kanji liền yêu cầu nhóm của Sakura nên về quán và bởi vì lời hứa an toàn với Tsubaki nên tất cả đang muốn nhóm của Sakura quay trở về. Với việc nếu không đảm bảo được an toàn cho nhóm của Sakura thì Kanji cũng chẳng thể nào tha thứ được cho bản thân. Thế nên anh ta đang muốn Suo đưa cậu ta quay trở về, thế nhưng với việc này thì nhóm kia cũng bắt đầu tràn lên đông hơn. Bởi vì hết cách nên Suo đành kéo lấy tay của Sakura chạy thẳng một mạch và điều cả hai cần làm là bảo vệ Shizuka. Đột nhiên thì con nhỏ Shizuka liền xuất hiện và hét to lên yêu cầu tất cả dừng lại. Với điều này thì tên trùm xỏ cũng bất ngờ thay vì con nhỏ này đã đến,
Bây giờ Shizuka cũng đưa luôn ra quyết định là sẽ đi chung với nhóm bên kia để dừng lại trận chiến này. Điều này làm Kanji cũng đứng hình luôn và rồi con nhỏ cũng tiến bước lên. Thì Nirei cũng nhảy ra ngăn cản và cậu ta muốn khuyên nhủ lấy Shizuka về công sức mọi người bỏ ra để bảo vệ cô ta, thế nên Nirei quyết định không cho Shizuka rời đi. Điều này thì Shizuka cũng là một người hiểu chuyện và cũng biết ơn mọi người nhiều. Khi còn nhỏ thì Shizuka đã bị bỏ rơi và lúc đó thì Kanji đã xuất hiện rồi đưa cô về. Cả hai lúc này vừa đi vừa trò chuyện với nhau và Kanji cũng muốn Shizuka hát cho mình nghe khi biết sở thích của con nhỏ là hát. Sau khi nghe xong thì Kanji đã muốn đưa Shizuka lên sân khấu của bọn này ngay lập tức và cũng nhờ vậy nên cô có thể trở nên nổi tiếng như bây giờ và hơn bao giờ hết. Quay trở lại thì với chuyện này đã làm cho Shizuka không thể chịu được chuyện mọi người vì mình mà bị thương thêm nữa. Thế nên con nhỏ muốn rời đi. Điều này làm cho thằng khứa đầu moi bên kia đã thẳng thừng cười lớn và hắn ta cũng cảm thấy con nhỏ có xuất thân giống bọn này, cũng từ phổ Tsunabachi. Với tầm tuổi đó thì lầm những công việc lương rẻ mạt chẳng đủ tiền ăn nên cô ta được một ông bác nhà giàu mua lại, nhưng lại chạy trốn đến khu phố này rồi nói đạo lý làm nhảm về mấy cái tình yêu vớ vẩn mà đạo lý. Nhưng với thực tại như bây giờ thì tất cả coi như là nô đo. Điều này làm Kanji nổi điên mà lao lên yêu cầu Shizuka quay lại. Bây giờ tất cả cũng lai đến combat quay trở lại. Tên đầu moi kia cũng yêu cầu nếu Shizuka quay lại phía hắn ta thì tất cả mọi chuyện sẽ kết thúc. Ngay lập tức con nhỏ liền chạy một mạch lao đến phía trước, bởi vì con nhỏ luôn có niềm tin là sẽ không sao và tình cảm mọi người dành cho mình. Bây giờ thì tất cả cũng trông chờ đến việc Sakura sẽ ngăn cản con nhỏ lại thì đột nhiên hai anh em song sinh kia liền xuất hiện trước mặt. Lúc này Tsubaki cũng tiến đến phía trước mà khuyên nhủ con nhỏ, nhưng bây giờ Shizuka lại muốn được bên mọi người rồi khóc thét lên và rồi Tsubaki liền ôm chặt lấy con bé. Thấy thế Tsubaki liền yêu cầu con nhỏ quay trở về phía sau mình. Tiện đây cậu ta cũng mỉm cười nhẹ và cho rằng mấy khứa kia chỉ đang ghen tị với Shizuka thôi mà. Bởi vì mấy cái tên hay chế giễu những gì người khác thích ấy đa số là những kẻ không hài lòng về bản thân. Nghe xong thằng khứa đầu moi cũng nóng giận mà yêu cầu tất cả làm luôn một trận nghiêm túc, thế là tất cả liền lao lên. Bây giờ Tsubaki cũng yêu cầu Sakura lùi lại và muốn cả hai lo cho Shizuka như đã nhờ các cậu lo cho ông. Điều này làm Sakura nhớ đến chuyện lúc trước nên tất cả cũng đồng ý và quyết định lùi về phía sau. Sau đó thì Tsubaki cũng tiến lên và quyết định lo hết tất cả. Và rồi cả hai anh em song sinh kia cũng lao lên thực hiện màn combat và đánh qua lại với bọn kia rồi hạ gục từng tên một. Lúc này Tsubaki cũng dùng vài đòn nhẹ để hạ gục vài tên rồi thách thức luôn cả tên trùm. Tiện đây thì Sakura cũng khuyên nhủ lấy Shizuka việc tự ý quyết định mà bỏ qua công sức của mọi người đã bảo vệ nên hãy nuốt hết cái sự bất lực và tức giận đó đi. Rồi hãy nhìn những người đang tiêu mạng chiến đấu vì mình. Bây giờ thì Tsubaki cũng đã tiến thẳng lên phía trước và nhờ hai anh em song sinh kia hạ gục hết tất cả mấy khứa cản đường. Cả hai phối hợp ăn ý với nhau mật như săn siêu mà hạ gục hết tất cả những khứa đang cản đường. Càng lúc tất cả càng đông hơn mà lao thẳng vô thì nhóm của Kanji cũng xuất hiện rồi tấn công các tên còn lại. Đột nhiên thì tên trùm liền nhảy nhanh một cú lên phía trước rồi tung cú đấm thẳng về hướng của Tsubaki và rồi cũng bị cậu ta bắt lại. Những đòn đánh của hắn thì Tsubaki liền né được hết và cả hai ngang cơ với nhau qua lại mà cân sức. Sau đó hắn ta cũng lùi lại mà nắm chặt bàn tay rồi quyết định cả hai lao thẳng về phía trước rồi đối mặt nhau. Tsubaki liền vung chân trước rồi hắn ta cũng né được và cả hai liên tục dùng đòn qua lại cân sức với nhau mà chẳng ai chịu thua. Bây giờ càng lúc thì hắn ta lại càng ép vế hơn và bị Tsubaki đạp luôn một cú. Nhưng với đòn mất định hướng thì đã bị hắn ta tấn công dồn dập liên tục và bị tên đó đấm ngay một cú dính đòn thẳng mặt. Điều này thì đã làm hắn ta cảm thấy rát tay rồi liếm lấy nó nhưng lại thấy khá là kinh tởm vì nó. Rồi tên đầu moi liền lao thẳng về phía trước rồi phi long cước thì đã bị Tsubaki sút luôn một cú làm chệch hướng tên kia. Tiện đây cậu ta cũng nhắc đến việc nếu trang điểm sẽ mạnh hơn rất nhiều và điều này cũng là thứ mạnh hơn nằm bên trong này. Bởi vì khi trang điểm sẽ trở thành bản thân mà mình hàng ngưỡng mộ rồi hạnh phúc với nó vì đã sống thật với bản thân. Nghe xong hắn ta cũng sặc cười lên quyết định nắm lấy nắm đấm rồi lao thẳng tới phía trước thì bị Tsubaki đánh văng. Sau đó cô cũng bắt đầu nghiêm túc hẳn ra vào tư thế chiến đấu. Sau đó Tsubaki và khứa đầu moi kia liên tục dùng chiêu combat qua lại với nhau một lúc càng nhiều và cả hai cũng không ai chịu thua ai. Thế rồi chỉ một đòn thì tên đầu moi đã đánh trúng luôn mặt của Tsubaki. Điều này làm cậu ta nổi điên hơn rồi dồn đòn tấn công thẳng về hướng hắn ta. Bởi vì mục tiêu duy nhất của Tsubaki là muốn bảo vệ được Shizuka để con bé có thể theo đuổi lấy thứ gọi là đam mê của mình và tình yêu mạnh mẽ của mọi người dành cho con bé. Thấy Tsubaki hơi lắm lời nên khứa đầu moi liền lao đến nắm lấy tóc của Tsubaki rồi vung một đấm ngay mặt cậu ta. Nhớ đến quá khứ của mình và nỗi đau thương ấy đã làm cho Tsubaki nổi điên lên và vung chân một cú làm cho khứa đầu moi Suzuri sấp mặt xuống đất. Thấy bọn đệ lo lắng cho mình nên Suzuri liền ra lệnh cho tín hiệu là bản thân đếch sao. Điều này thì Sakura cũng chẳng hiểu sao vì ban nãy thấy đồng đội bị hạ gục thì chúng vẫn thản nhiên bước qua. Nhưng với tên đầu moi đó lại khác và bọn chúng tỏ ra vẻ rất lo lắng cho anh ta. Sau đó tên Suzuri cũng đứng dậy và lau lấy mồm máu nhưng cảm thấy Tsubaki đấm nhau mà cứ luôn miệng dùng võ mồm như thế thì thật là ngứa đích. Và hắn ta chỉ cảm thấy đó chỉ là những điều mộng mơ như ở trong game mà thôi. Thế nên bây giờ mới game start, quay trở lại quá khứ một chút thì lúc Suzuri hồi còn nhỏ và cậu ta đã dành dụm miếng bánh quy mình có để chia ra cho 6 đứa trẻ trong khu đó.
Bây giờ cậu ấy cảm thấy nếu tăng thêm người thì cũng cứ chia đều là được. Và đó cũng lần đầu cậu được ăn một bữa tử tế là hồi tiểu học, và lần cuối được no bụng là lúc nào thì không còn nhớ nữa. Thế nên mọi thứ ở khu phố đó rất khó khăn, nên một miếng đồ ăn cũng phải tranh giành đấm đá lẫn nhau, nên nếu mọi người có thể cùng nhau vui cười thì đói chút thì Suzuri cũng không sao. Cũng nhờ có mọi người mà đã khiến cho cậu cảm thấy không cô độc. Và giờ nghĩ lại thì không biết từ khi nào cậu đã tự huyễn khi đi qua thấy những tấm poster về game đã làm Suzuri nghĩ đến về một thế giới giống như bức tranh quảng cáo trong game. Và nó cũng có thể khiến cho cậu cảm nhận được về một thế giới vui vẻ và tràn ngập ánh sáng. Thế nhưng một ngày tồi tệ hơn nữa lại đến, với số người muốn bánh quy ngày một nhiều hơn thì phần bánh chúng khiến cậu chia nhau ngày một nhỏ. Đó cũng là lúc mà Suzuri chẳng một ai trong cái khu phố này rảnh để giúp đỡ bọn họ. Thế nên dù cho có chờ đợi bao lâu thì cái thế giới vui vẻ, tươi sáng trong game ấy thì cũng không thể thành sự thật. Với những sự thay đổi ấy đã khiến cậu ta phải thay đổi cái hiện thực chết tiệt này. Và rồi ý kiến đó cũng được đưa ra và cậu ta muốn mọi người cùng nhau lập một băng nhóm, bởi vì nếu không hành động thì bọn họ sẽ chết như những kẻ đầu đường xó chợ. Điều này làm tất cả đều xôn xao vì bọn này rất ngô đánh đấm, nhưng Suzuri lại tin vào cái số lượng này có thể áp đảo được, bởi vì thế mà bọn họ sẽ tận dụng nó để kiếm việc. Khi có phần thưởng hay gì đó tương tự thì họ sẽ chia đều cho tất cả. Như vậy, cho dù ai đó có bị hạ gục hay ai đó kiếm được gì thì tất cả đều có lợi. Vậy nên Suzuri muốn tất cả mọi người tin mình, thế nên cũng kể từ đó mà bọn họ đã dùng quân số để làm mọi việc. Nếu có lục đục giữa các bên thì họ sẽ trao đổi với cả hai xem bên nào ra giá cao hơn. Còn nếu có việc tìm người thì bọn họ cũng sẽ dùng số lượng đi tìm. Sau khi thành lập xong bang hội thì tất cả mọi người cũng chẳng ai bị đói, và từ đó bọn họ phát triển hơn và là con đường duy nhất để Suzuri có thể dẫn dắt mọi người chạm đến ước mơ. Bởi vì hiện thực không giống như game và cũng chẳng có phép thuật nào xảy ra. Ngay lập tức Suzuri liền lao thẳng đến tấn công Tsubaki, nhưng mà cậu ta đã né được hết. Và bây giờ Suzuri cũng đã chẳng còn gì để mất nữa, nên dù cho Tsubaki có nói gì thì mấy cái điều đó cũng chỉ là nhảm nhí đối với cậu ta mà thôi. Tất cả cơn thịnh nộ ấy thì Suzuri liền tung một nắm đấm đấm thẳng về phía của Tsubaki. Bây giờ những điều nhảm nhí mà Suzuri vừa nói thì Tsubaki lại nghĩ mình đã hiểu nhầm ý của cậu ta, thế nên cậu ấy muốn tìm hiểu thêm. Điều này làm Suzuri cảm thấy rất tức giận mà dùng nắm đấm lao thẳng về phía trước, tung đòn đánh liên tục. Vì sự giỡn mặt ấy, bầu không khí càng lúc càng trở nên căng thẳng hơn. Với mọi đòn của Suzuri đã làm cho Shizuka nhớ lại về quá khứ không mấy tươi đẹp của mình. Và điều này cũng làm cô chảy hết nước mắt. Quay trở lại màn đối thoại thì Suzuri đang cảm thấy những lời nói của Tsubaki đều là lời nói đều mà chẳng hiểu tí nào về mình. Chỉ một cú sút đã đẩy lùi lấy Tsubaki. Nghe xong điều này thì Tsubaki cũng thấy thằng khứa này có hiểu gì về mình đếch đâu mà mở mồm nói như đúng rồi vậy ní. Cả hai hoàn cảnh sống khác thì suy nghĩ cũng khác. Thế nên ngay từ đầu người với người đã không thể hiểu lẫn nhau rồi. Bởi vì thế mà Tsubaki quyết định sẽ không tha thứ cho việc cướp đi thứ mà người khác yêu quý. Nghe xong Suzuri liền tức giận lao thẳng về phía trước thì bị Tsubaki vung một cú sút đá văng tên kia ngã sấp mặt. Điều này làm cho cậu ta nhớ đến quá khứ trước kia của mình, với việc như này mà thua thì cả đám sẽ trở lại như ngày trước. Cậu ta đã từng bước đi nên thì mọi thứ sẽ vô nghĩa, bây giờ dù cố gắng đứng lên đến mấy thì Suzuri cũng gục xuống ngã quỵ xuống sàn. Sau đó thì Tsubaki liền tiến lên quỳ gối trước mặt Suzuri để xin lỗi, bởi vì cậu ta cảm thấy bản thân mình giống như cậu ta lúc trước nhưng đã nhờ được ông bà kia giúp đỡ mình. Còn cậu ta thì không, và điều này cũng làm Suzuri nổi quạo, và tiện đây thì Tsubaki cũng giải thích và muốn Suzuri hiểu cho mình. Bây giờ cậu ấy muốn giúp đỡ cho nhóm của Suzuri thì cũng làm tất cả ngạc nhiên. Sau đó thì Tsubaki liền đưa tay ra nắm lấy tay của cậu ta để an ủi, thế nhưng Suzuri lại hất cái tay đó ra vì cậu ta không muốn nghe những điều hoa mỹ ấy. Vì vậy chẳng có công việc đàng hoàng nào cho bọn tao làm. Và những kẻ còn không biết nay sẽ ăn gì thì làm sao nghĩ tới những gì mình thích chứ. Điều này làm cho Kanji liền lên tiếng và muốn tuyển thêm người về làm. Và rồi tất cả cũng mở miệng gợi ý muốn kiếm việc cho bọn họ, và Kanji cũng tiến đến nói rằng đây cũng không phải an ủi mà cũng chẳng phải việc thương hại, nhưng mà cậu ta có thể hiểu tình cảnh của tất cả các cậu. Và ngay trước khi lạc lối thì Kanji cũng nhận được sự giúp đỡ từ những người tốt bụng. Điều này làm Suzuri đứng hình mà nhớ lại quá khứ lúc nhỏ, và cậu ta đã được hai người họ đến đưa bàn tay ra. Bây giờ cậu ta cũng gục ngã và để lộ ra mái tóc đuôi gà rồi ra lệnh chịu thua. Điều này làm Shizuka Beate khóc lớn và cảm ơn cả hai người họ. Bây giờ thì Suo cũng cảm thấy hai người kia đã trải qua nhiều khó khăn trong quá khứ, thế nên họ mới to lớn và mạnh mẽ đến vậy. Sau đó thì Suzuri cũng đứng dậy giới thiệu tên của mình cho cả hai và cũng muốn nói chuyện với tất cả mấy đứa đệ của mình. Sau đó Suzuri liền nói đến chuyện tất cả sẽ hướng tới thế giới tươi đẹp bên ngoài. Miễn sai tất cả lo bụng là được, bởi vì cậu đã kéo tất cả theo con đường sai trái, vậy nên cậu đã giết chết cảm xúc bản thân rồi vờ như không nhận ra. Vì vậy mà đã không thể tìm ra một con đường khác cho cả bọn. Sau đó cậu liền cúi đầu xin lỗi và muốn tất cả mọi người đi theo con đường khác tươi sáng hơn. Điều này làm tất cả cũng vui vẻ đồng tình theo mà tiến đến an ủi cậu ta. Thấy vậy Kanji liền lên tiếng về suy nghĩ ngu ngốc của tất cả, bởi vì không có một ai có thể hoàn hảo nên tất cả cũng chẳng phải lo. Và điều Tsubaki chỉ nhận ra là khứa đầu moi đã nói dối mình, vì không có phải cậu ta không có cái gì đâu.
Và rồi Shizuka cũng tiến lên thì bị Tsubaki mắng cho một cú về những hành động ngu ngốc ấy của cô ta đã phủi bỏ sự cố gắng của mọi người đã muốn bảo vệ cô ta, nhưng mà lại đi hiến mình cho tụi nó một cách dễ dàng, và cả hội Sakura cũng vì hiểu cảm xúc của hội Kanji nên mới làm những gì có thể. Thế nhưng con nhỏ lại chọn cách khiến cho tất cả mọi người ở đây bất hạnh. Thấy tình hình hơi căng nên Kanji liền nhảy vô an ủi thì Shizuka cũng lên tiếng và không muốn thấy tất cả tổn thương vì mình nên con nhỏ mới chọn cách như vậy rồi tiến đến xin lỗi mọi người. Sau đó Tsubaki liền cảm thấy những gì mà Shizuka chịu đựng nhưng mà chỉ cần con nhỏ mở miệng ra thì cậu ta sẽ sẵn sàng giúp cho con bé. Và rồi cậu ta liền lao đến ôm chầm lấy con nhỏ vì thứ tình cảm mình dành cho Shizuka cũng rất nhiều. Cuối cùng cả hai cũng xong khúc cảm động chảy nước mắt thì nhỏ Tsubaki liền xì mũi. Và sau đó cậu ta liền quay qua khen lấy Kanji mà tất cả chỉ thấy hai người ấy đều hợp với nhau thì nên hẹn hò luôn đi. Với cảm xúc như này thì bọn họ cũng không quên đánh mặt qua liếc nhìn lấy Sakura, nhưng cảm ứng tình yêu của Sakura lại không phản ứng. Điều này cũng làm tất cả ngạc nhiên và cậu ta chỉ nghĩ là mình không ưa cách mây người chiến đấu tạo nào. Nghe xong Kanji cũng tiếng lên mà muốn hỏi lý do thì với việc anh ta nói thắng hay thua trong trận chiến không quan trọng. Dù tất cả có bị hạ gục hay miễn là cổ thể bảo vệ khu phố và cô gái ấy. Mới ban đầu thì Sakura nghĩ phong cách đó của anh rất ấn tượng. Nhưng sau khi tham gia trận chiến đó thì cậu đã nhận ra không thể dễ dàng chấp nhận chuyện để đồng đội bị hạ gục. Dù là biết là không có cách nào để không ai bị thương. Nhưng phong cách đó cậu ta thì không thích. Nghe xong nhóm Kanji liền sặc cười lớn và anh ta cũng khuyên cậu một vài điều nên giữ khí phách đó và hãy luôn là chính mình. Thấy cảnh này thì khứa Nirei cũng lao đến cảm thấy Sakura đang nghĩ về bọn này thì liền bị sự mắng mỏi đáng yêu của Sakura. Điều này cũng làm tất cả đáng mong chờ về cậu ta. Và Suzuri cũng lên tiếng xin lỗi nhóm của Kanji và sau tất cả mọi chuyện thì mấy người vẫn giúp đỡ bọn họ. Điều này làm cậu ta cảm thấy biết ơn nhiều rồi cúi đầu. Nhưng mà Kanji cũng nghĩ là không có chuyện gì. Mặc kệ điều đó thì Suzuri lại muốn nhóm bọn họ sẽ làm việc để hỗ trợ những người còn lại và tự do. Còn về Shizuka thì bọn họ cũng xin lỗi vì đã khiến cảm xúc cô hỗn loạn nên cũng quyết tâm thay mặt bọn họ để bảo vệ gái làng. Nghe xong Shizuka liền tiến lên và cô cũng cảm thấy những lời vừa rồi của cậu là đúng và cô cũng có một quá khứ như vậy nhưng đã được Kanji cứu ra khỏi đó. Vậy nên con nhỏ muốn hãy cùng nhau cố gắng làm việc chăm chỉ để báo đáp lực phương nhất tọa. Nghe xong thì Suzuri cũng cúi đầu xin lỗi và Kanji cũng muốn biết chuyện bọn họ với đám người kia. Thế nhưng đột nhiên một giọng nói xuất hiện mà một tên đứng trên nóc nhà cảm thấy muốn hạ gục hết tất cả bọn này vào một đám của Fujin. Điều này làm Tsubaki cũng bất ngờ vì sự có mặt của người này. Thế nhưng với toàn bộ hình xăm trên người thì cậu ta cũng mặc kệ và muốn tất cả chỉ là thứ để giết thời gian cho tới lúc chết mà thôi. Sau khi trận chiến kết thúc thì bọn họ bắt đầu tổ chức một đống yến tiệc bày ra trước mắt. Bởi vì ham ăn quá nên khứa Kanji đã ngậm luôn một miếng vào mồm nhưng mà nó lại nóng không tưởng làm cậu ta phải đứng hình. Sau đó thì Tsubaki cũng đi ra nhưng mà Shizuka cũng thắc mắc về tiếng động vừa rồi. Và rồi thì buổi tiệc cũng diễn ra với và lời nói mở đầu của Kanji và cậu ta muốn nói rằng chúc mừng việc cứu giúp thành công Shizuka và chào mừng từ giờ Suzuri sẽ giúp đỡ. Ngay khi kết thúc lời nói ấy thì tất cả đều cạn ly và trò chuyện vui vẻ với nhau, nhưng bên kia thì khứa Sakura vẫn tỏ ra vẻ mặt căng như dây đàn mà đếch chịu ăn uống gì hết. Điều này cũng làm Tsubaki phải thắc mắc về sự vướng bận ấy, nhưng mà theo Nirei thì cậu ta lại cảm thấy việc xảy ra cái chuyện như vậy thì làm sao bọn họ có thể ăn uống bình thường được. Nhắc đến đây Sakura cũng nổi quạo mà đập tay xuống bàn rồi gắp lấy đồ ăn liên tục trong chốc lát mà cảnh báo luôn về thằng khứa kia. Nhớ lại chuyện lúc đó thì ngay lúc mà Kanji nói chuyện với nhóm của Suzuri và hỏi thăm về kẻ đã yêu cầu nhóm bọn họ làm chuyện này. Thế nhưng Suzuri lại nghĩ rằng bản thân mình sẽ lo được và sẽ thử nói chuyện với người đó. Đột nhiên thì hắn ta liền xuất hiện bất ngờ và làm cho tất cả cũng giật mình. Với việc nói chuyện thì hắn chẳng muốn nghe mấy tên thất bại nói chuyện chứ. Và tiện đây thì hắn ta cũng phát hiện ra phía trước mình đã có thêm được một quân bài của Fujin rồi. Điều này cũng làm tất cả bất ngờ về việc hắn ta biết bọn họ đều là người của Fujin dù không có mặc đồng phục. Bây giờ thì Tsubaki cũng lên tiếng và cậu ta cũng bất ngờ đến việc hắn ở đây. Nhưng với tên xăm hình đầy người kín mít thì hắn chỉ thú nhận mình là hiệp sĩ mặt nạ qua đường mà thôi. Và điều vui thú, những thứ tạo khoái cảm thì tất cả cũng chỉ là thứ để giết thời gian cho tới lúc chết mà thôi. Nghe xong điều này nhóm của Sakura cũng thắc mắc và biết được hắn có vẻ là người quen của Tsubakino. Ngay lập tức hắn ta liền nhảy xuống và rồi đáp xuống dưới một cú thật nhanh và gào thét lên một cú nhức nhối vì vừa rồi nhảy từ tầng 2 xuống sao lại nó lại đau đến thế. Và những thứ trên tivi họ làm ngầu lắm mà. Điều này làm Sakura cảm thấy khứa này vẫn mặt án ý, nhưng mà bên trong hắn ta lại có một luồng sức mạnh cực khủng như một con quỷ. Thấy thế Tsubaki liền yêu cầu nhóm Sakura không nên nhúng tay vô. Thế nhưng hắn ta lại cảm thấy phấn khích vì lâu lắm mới gặp mà nếu mấy ní cứ tỏ ra kích động như thế thì hắn ta sẽ thấy phấn khích lắm đấy. Lúc này Sakura và Suo cũng lao lên bảo kê cho Nirei nhưng thấy sự nhạy cảm đến cảm lạnh của tụi này thì khứa này cũng tỏ ra phấn khích mà vỗ tay đùng đùng. Sau đó Suzuri cũng tiến lên mà muốn nói chuyện với anh ta và cậu ta muốn cả nói chuyện riêng. Nghe xong thì Tsubaki liền lên tiếng và biết được tên trước mắt mình là kẻ đứng sau tất cả mọi chuyện. Điều này thì Sakura cũng muốn biết được hắn ta là ai mà tự dưng xuất hiện,
Nghe xong thì Tsubaki cũng nhắc luôn đến việc hắn ta chính là cựu học sinh Fujin và cùng thể hệ với bọn họ. Tên hắn chính là Endo Yamato. Nghe đến cựu học sinh thì Nirei cũng run rẩy mà lấp bấp với cái tên Endo, bởi vì anh ta cũng khá nổi tiếng và không đi ở Fujin mà không biết. Và anh ta cũng như truyền thuyết vậy, điều này làm Endo sặc cười lớn vì mình cũng chỉ có đi học 1 năm thôi, với chuyện anh ta chính là truyền thuyết mà Sakura cũng nổi máu điên ngang. Bởi vì cho dù có là truyền thuyết thế nào thì khứa này vẫn chỉ là thằng khốn lợi dụng người khác để đi bắt cóc mà thôi. Với biểu cảm như thế thì tất cả cũng đứng hình và Endo chỉ thấy nếu gọi anh hùng khu phố như Fujin mà lại dùng lời lẽ như thế thì đúng là rẻ rách gọi. Và với cái tạo hình đặc biệt như này thì hắn cũng đoán ra đó là Sakura, với mái tóc và màu mắt đó đã ở trong đám đánh nhau với đám Kyu. Điều này Endo cũng đã thấy việc cậu ta một mình đột phá vào hang ổ của đám Kyu một mình, cũng có lúc bị xung quanh làm phân tâm và làm những chuyện vô ích. Thế nên hắn ta muốn cậu ta nên rời bỏ Fujin mà làm những chuyện có ích hơn. Điều này làm Nirei cũng nổi điên mà hét to lên về chuyện khứa này chẳng biết gì về Sakura mà phán như đúng rồi. Nghe cái giọng run rẩy đang phản bội thì Endo cũng cười sặc lớn. Đột nhiên thì Kanji và Tsubaki liền nhảy lên lao đến thẳng phía trước tấn công lấy Endo và cả hai yêu cầu hắn ta rút lại lời lẽ vừa rồi. Thế nhưng mọi đòn ấy đều bị Endo né được. Nghe đến chuyện xỉ vả Fujin thì Suo cũng không chịu được mà lao thẳng lên luôn tấn công. Tất cả ba người đều hăng say chiến đấu nhưng Endo lại né hết làm cho một phần của Sakura lại thấy háo hức hẳn rồi cậu ta liền lao đến nhảy lên sút thẳng mặt Endo. Nhưng đòn đó lại bị đỡ được và lùi ra xa. Tất cả những lời nói vừa rồi Endo lại cảm thấy mọi người đang hiểu lầm vì ý của cậu ta là việc Sakura đang làm những điều quá lãng phí chứ không phải chê gì thằng nhóc. Bởi vì người khác chỉ tổ làm gánh nặng cho cậu ta và thực lực của Sakura thì Endo chắc chắn không chỉ có thế. Thế nên Endo chắc rằng Sakura thích hợp ở một mình hơn. Điều này làm tất cả ngạc nhiên và Sakura cũng lên tiếng và đếch quan tâm vì bản thân cậu ta sẽ tự quyết định nơi mình thuộc về. Điều này làm Endo lại nực cười lên và khởi động luôn tay chân một lúc tại đây. Đột nhiên thì Suzuri liền bước lên ngăn cản cả hai bên chiến đấu lại. Và cậu ta chỉ muốn nếu làm rõ những chuyện xảy ra từ đầu tới giờ thì tất cả bắt đầu từ mình. Và anh ta tới đây cũng là vì kiểm tra công việc của mình, thế nên đáng ra việc chỉ nên giữa hai người mà thôi. Ngay lập tức cậu cũng quỳ gối xuống mà xin lỗi rồi mong anh ta sẽ rời đi và bản thân sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm. Thế nhưng Endo lại tiến đến rồi bật cười lớn xong vỗ nhẹ vào người khứa này vì hắn cũng hay thấy mấy đứa quỳ xuống xin lỗi nhưng chưa thấy kẻ nào nhiệt tình thế này. Thế nhưng với bộ dạng thảm hại như này hắn ta cũng chế giễu làm mấy người kia cũng tính lao đến, nhưng mà Endo lại chấp nhận tha thứ lỗi lầm nên bọn họ cũng bất ngờ mà khựng lại. Với việc lão già yêu cầu cũng đang làm mấy chuyện mờ ám nên chỉ cần hăm dọa chút nên chắc là con bé kia cũng không bị nhắm tới nữa đâu. Nghe xong Kanji cũng muốn biết âm mưu của hắn ta và Tsubaki cũng chắc luôn rằng từ xưa Endo đã là loại người như vậy rồi. Nhưng mà không thể đoán được hắn đang nghĩ gì, bởi vì trò vui cũng đã kết thúc nên hắn ta cũng chào tạm biệt và muốn sắp tới hẹn gặp lại ở Fujin. Thế nhưng Sakura lại muốn lao lên chiến đấu thì lại bị Haki bá vương của Endo cực kỳ to lớn cản lại. Quay trở lại thì Sakura vừa ăn vừa cay cú với tên Endo đó. Điều này cũng làm Nirei hoảng loạn với cơ thể cậu ta. Đột nhiên Suzuri liền lên tiếng xin lỗi mọi người về mọi chuyện và cũng không ngờ tên đó lại là cựu học sinh Furin. Thế nhưng Sakura lại chẳng quan tâm đến việc đó và cậu ta cũng chỉ thấy cáu là bản thân tên đó. Vừa dứt lời xong thì khứa Sakura liền gào thét lên vì mấy lời đó nó xến vãi ỏ. Sau đó Tsubaki cũng nhắc nhở cậu ta nên ăn đi mà tất cả mọi người đều chú ý đến biểu cảm của Suzuri và đây cũng là lần đầu mà cậu được ăn từ khi sinh ra tới giờ. Điều này cũng làm Tsubaki nhớ đến bộ dạng trước đó của Suzuri và điều cậu ta nói về những kẻ phải lo tới từng bữa ăn làm gì có tư cách nghĩ tới việc mình thích làm. Rồi Tsubaki cũng hỏi về ước mơ của cậu ta, thế nhưng Suzuri lại chết lặng rồi nói đến game, mà cậu ta chỉ biết nó là loại kết nối với TV, chứ không thuộc game kiểu Othello hay đánh bài. Đột nhiên khứa Hidaka xuất hiện rồi rút ra mấy cái đĩa game, sau đó bọn họ cũng bắt đầu chơi game chung nhưng khứa Suzuri lại đếch biết chơi nên lại về chót. Và biểu cảm của Suzuri lần đầu được chơi game thì cũng giống như anh em lần đầu đâm vào quán net thôi, nó vui vẻ và náo nhiệt. Còn Tsubaki cũng nhớ ra chuyện nên phải đi, rồi ở ngoài bây giờ đến lượt Sakura nhưng cậu ta lại ngáo ngơ và được Nirei chỉ rồi cứ cục đá mà cắm đầu vô. Điều này làm Sakura cũng nổi điên lên, sau đó tất cả cũng được Suo nhắc nhở mà làm Sakura nổi quạo nên rồi đập bàn và muốn chơi thêm vài ván nữa để win. Cậu ta muốn chơi đến khi nào chiến thắng thì thôi. Điều này cũng làm Nirei nhớ đến việc Endo từng nói rằng người như cậu ta chỉ thích hợp ở một mình hơn. Sau đó cả hai lại tiếp tục lao vô chiến game mà Tsubaki cũng từ ngoài bước vào. Với chuyện Endo thì Tsubaki đã báo cho Umemiya rồi và Kanji cũng có thể hiểu chuyện Endo nhằm vào Fujin. Cậu ta cũng không ngờ Endo lại hứng thú với Sakura bởi vì thằng đó không phải người sẽ đánh giá cao người khác chỉ trừ có một người. Thế nên Kanji cũng nhắc Tsubaki nên cẩn thận. Đột nhiên Tsubaki nhận được tin nhắn và nhờ ba người kia sáng sớm ngày mai mấy đứa lên sân thượng. Qua sáng ngày hôm sau thì tất cả cũng nhức đầu với hội đồng quản trị phía trước mặt và Sakura cũng tiến lên ngồi hiên ngang. Điều này làm Nirei lo sợ vì tất cả Tứ Thiên Vương và các trợ lý đều tập trung ở đây. Tức là chuyện ngày hôm qua không dừng lại ở đó đâu. Đột nhiên thì Umemiya liền xuất hiện sau cùng làm tất cả ai nấy cũng cảm thấy khứa này hài.
Sau đó anh ta cũng tiến đến mà yêu cầu vào thẳng luôn vấn đề của cuộc họp. Hiện tại thì tất cả mọi lỗi lầm Tsubaki vẫn đang nhận hết về mình và điều này thì Nirei cũng run rén hẳn ra, bởi vì Tsubaki sau khi đã liên lạc thì Ume đã gọi mọi người tới. Và rồi Sakura cũng bước lên ngồi khí thế nhưng Nirei lại yêu cầu cậu ta nên dừng hành động lại bởi vì ở đây có cả Tứ Thiên Vương và các trợ lý đều tập trung ở đây. Nghĩa là chuyện xảy ra hôm qua có ý nghĩa nhiều hơn bọn họ nghĩ. Đột nhiên Ume liền mở cửa ra bước vào, với độ tỉnh táo lúc nào cũng đi trễ như cơm bữa thì ai nấy cũng nhắc nhở nhẹ khứa này, tiện đi ngang qua đây thì cũng ghé qua chào hỏi luôn Sakura một chút. Sau đó thì Ume cũng ổn định chỗ ngồi mà bắt đầu luôn cuộc họp. Đột nhiên thì khứa Ume liền mở hộp sandwich ra và nó đặc biệt do Kotoha làm. Thế nên cậu ta muốn mời tất cả ở đây mỗi người một ít và điều này cũng làm Sakura phải khó chịu ra mặt vì nó giống như picnic hơn. Nhớ lại lý do lúc đi trễ là do Ume đã ghé qua chỗ Kotoha, bởi vì sandwich Kotoha làm là số 1 Nhật Bản nên anh ấy mới nhờ con nhỏ làm dùm. Hiện tại thì khứa Sujishita cũng là thằng phải đứng đợi anh ta cả mấy tiếng đồng hồ ở bên ngoài quán. Quay trở lại thì Ume rất lấy lòng mà cảm ơn Sujishita vì cậu ta đã mang phụ đồ tới đây. Thế nhưng là anh trai say hai cận vệ của Ume nên chỉ cần đi theo anh ta thì đó là niềm vinh hạnh lắm rồi. Thấy Sujishita thì nhóm của Sakura cũng lên tiếng làm cho khứa này mặt hài ra mà đứng hình rồi tỏ ra tức giận. Ngay lập tức khứa này liền đặt vài cái ly xuống với trạng thái cọc quãi trưởng. Điều này làm cho Sakura cũng nổi quạo vì thằng khứa này vẫn mặt nhau à. Nghe xong màn quát mắng ấy thì Sujishita liền bóp nát cái ly mà quăng sang một bên làm cho Sakura thấy vậy liền bực tức hơn mà tính lao vô combat. Thấy khứa Sujishita thích tấu hề nên Ume cũng nhắc nhở nhẹ làm cho khứa Sujishita hoảng loạn mà sửa lại cái cốc ấy, và rồi Ume cũng đến nơi khen lấy khứa Sujishita. Thế nhưng với bộ mặt không hài lòng với mức độ phục vụ ấy đã làm cho Sakura phải nổi quạo phát điên lên. Sau khi cuộc họp chính thức bắt đầu thì Nirei cũng muốn thay mặt tất cả mọi người để xin đứng lên giải thích chuyện hôm qua, nhưng chuyện đó thì Ume đã nghe từ Tsubaki rồi. Nghe xong Tsubaki cũng cúi đầu xin lỗi mấy nhóm của Sakura nhiều. Và rồi thì tất cả cũng im lặng một hồi rồi tỏ ra vẻ mặt nghiêm trọng rồi Ume cũng nhắc đến việc Sakura đã gặp Endo rồi hỏi cậu ta cảm nhận. Nhưng Sakura lại thấy khá cọc cằn vì chỉ thấy thằng cha đó đúng xàm. Điều này làm Ume cười sặc lên vì nghe Tsubaki bảo tên đó có hứng thú với cậu ta rồi đấy. Mà chính vì thế nên anh ta lại nghĩ Sakura nên hiểu thêm về Endo thì tốt hơn. Mà đã thế thì không thể không kể đến nguồn gốc thành lập của Bufujin. Với nguồn gốc của Bufujin thì Nirei cũng thắc mắc đến việc sau khi hội anh Umemiya nhập học thì Fujin được thống nhất và trở thành Bufujin. Nhưng mà đó chỉ là câu chuyện nhỏ mà câu chuyện Ume sắp kể sau đây là câu chuyện về những cái bóng còn lưu lại sau khi Bufujin được thành lập. Sau đó Ume cũng nhắc đến Nirei về việc cậu ta biết chi tiết đến đâu trong câu chuyện về Bufujin vừa nói ban nãy. Ngay lập tức Nirei liền kể về sự kiện vào ngày 7 tháng 4 2 năm về trước, năm học sinh cùng chí hướng đã gia nhập trường cấp 3 Fujin với biệt danh ngôi trường nổi tiếng bất lương. Fujin lúc bấy giờ đang nổ ra chiến tranh phe phái, thêm vào đó còn có xích mích với các trường và băng nhóm bên ngoài, với mọi thứ trở nên rất hỗn loạn. Nhưng khi cả 5 người cùng nhập học và họ đã thách đầu tới tất cả phe phái trong trường, rồi sau đó họ lần lượt hạ gục tất cả, đấm bên này rồi đấm bên kia, bằng khí thế cuồn cuộn thì họ bước lên đỉnh rồi trở thành lãnh đạo Fujin. Dù là những đàn anh năm 2 hay năm 3 đều không đánh bại được họ. Sau đó thì họ kết thân với những người họ đánh bại rồi mở rộng thế lực. Thế nên các trận chiến nội bộ trong Fujin đã giảm dần chỉ trong vòng 1 năm. Sau đó công cuộc hoàn thành thống nhất Fujin của họ thật là vô tuyển khoáng hậu. Và rồi những người tạo nên kỳ tích đã trở thành những người bảo vệ khu phố. Sau đó tất cả nghe xong đều vỗ tay liên tục vì khứa này kể không sót một chi tiết. Thế nhưng đời khung như chuyện Mo và Ume đã muốn chấp nhận cậu chuyện nó là đúng như vậy gọi vì nó như 5 anh em siêu nhân cơ mà. Nghe xong Hiraji cũng nổi quạo vì chuyện nó đâu phải như vậy môn ý. Nghe xong Nirei cũng biết là sắp được nghe chuyện mình chưa biết. Tiện đây Hiraji cũng muốn nhắc chuyện trong lúc cậu ta đánh với tên thủ lĩnh thì bọn họ phải đánh với tận 30 tên phe địch. Và Tsubaki cũng nhiều lần bị các tiền bối đáng sợ bao vây, nhưng vì sau mỗi lần Ume đều khen làm tốt lắm. Tất cả mọi thứ thì Ume cũng biết mà cảm ơn bọn họ làm cho anh mắt kính Saku lại tỏ ra căng thẳng. Còn thanh niên Takumi chỉ nhớ chuyện vẽ tranh với Ume. Nghe xong thì mọi người cũng sặc cười vì mọi chuyện khá là vui vẻ, nhưng Sakura lại thấy phần nào của câu chuyện từ nãy tới giờ nhắc về cái bóng vậy. Theo Ume thì cái bóng đó chính là Endo và anh ta muốn Nirei kể tiếp về nó. Nghe xong Nirei cũng ậm ừ mà chỉ biết bất cứ những ai muốn vào Fujin đều biết về anh ấy thì Enzo chính là một truyền thuyết. Anh ta nổi tiếng mà tới Suo cũng biết, cũng như nhóm năm nhất của Umemiya thì anh ấy tự tạo một phe chiến đấu. Dù đối thủ là năm 2 hay năm 3 cũng không biết mùi thua cuộc. Thế nhưng trái với việc hội Umemiya-san đánh nhau để tăng thêm đồng minh để mở rộng thế lực thì họ coi trọng chất hơn lượng. Không chỉ các băng trong Fujin mà họ đè bẹp cả các băng nhóm khác bên ngoài. Thế nên nghe nói sau khi băng Endo đánh nhau xong thì chiến trường sẽ như bị thiêu rụi hoàn toàn và không có gì còn sót lại. Vậy nên người ta thường nổi nếu bị Endo để ý là coi như xong đời. Chính vì là loại người như thế mà anh ta trở thành rào cản lớn nhất trong việc thống nhất Fujin. Dù vậy thì có một người anh hùng đã phá vỡ truyền thuyết ấy và rồi Fujin đã được thống nhất. Nhưng nhóm của Endo khác với những phe phái khác và họ không thuộc về Fujin sau khi thống nhất.
Vậy nên mới gọi họ là cái bóng và việc họ chối bỏ Fujin thống nhất và rời đi là vì họ không đồng ý với cách nghĩ của hội Umemiya. Chính vì cách nghĩ khác nhau nên có thể coi nhau là địch và nuôi sự hận thù. Nghe thì Sakura chỉ thấy nó giống như trả đũa nhau mà thôi. Theo Umemiya thì câu chuyện Nirei vừa kể có hai chỗ không đúng. Thứ nhất là mấy tên đó không phải loại người hành động vì trả thù. Bởi vì nói cách khác sau khi nghe chuyện của mấy đứa nên anh ta khá chắc việc Endo đang để ý Fujin một lần nữa. Và cái sai thứ hai chính là những kẻ đó không chối bỏ Fujin thống nhất mà chính họ đã bỏ rơi Fujin. Với việc đó đã xảy ra ngay trước khi năm nhất kết thúc. Điều này làm Nirei cũng đoán ra được là mọi người vẫn chưa thắng được bọn người của Endo một lần nào. Ngay bây giờ tất cả đều rơi vào tĩnh lặng mà Umemiya đã thừa nhận. Với việc bọn họ thống nhất Fujin và biến mọi người thành đồng đội nhắm tới mục tiêu bảo vệ khu phố. Thế nhưng hội Endo lại mong muốn một Furin chìm trong hỗn loạn và xung đột phe phái như ngày xưa. Thế nên bọn họ đã chạm trán nhiều lần với hội Endo và mỗi lần đều là tử chiến. Nhưng cuối cùng thì tất cả đều bất phân thắng bại. Đồng thời thì bọn họ tiếp tục đánh nhau với các phe khác với số lượng đồng minh ngày một nhiều hơn. Sau đó không khí trong Fujin dần thay đổi và kỷ cương được thiết lập. Và như một hệ quả thì hội Endo dần mất đi hứng thú với Fujin nên đã tự tách ra khỏi đấy. Trong khi vẫn đang mang trong mình sự hỗn loạn và tàn bạo của Fujin ngày trước và đó chính là những cái bóng bị bỏ lại phía sau. Thế nên những cái bóng đó đang một lần nữa tiếp cận Fujin và có khả năng là chúng muốn quay lại để biến Fujin thành nơi như ngày xưa. Nghe đến đây thì Sakura cũng thấy thú vị vì đỡ mất công phải đi tìm chúng và làm một trận cho xong luôn. Ngay bây giờ bên trong tâm trí của cậu ta đang cảm thấy như mọi thứ thật sự nực cười và phải đánh nhau để đạt được những thứ mình muốn. Thế nhưng khi có mọi người xung quanh thì Sakura lại cảm nhận được sự ấm áp của mọi người đem lại và cậu ta quyết tâm sẽ bảo vệ lấy Bu Fujin. Còn Umemiya thì liền nhớ lại lúc nói chuyện với Tachibana khi thấy được sự quyết tâm của Sakura. Và cô ấy cũng nhắc đến chuyện cậu ta đã dùng hết sức mình để bảo vệ lấy Fujin nên bây giờ Umemiya cũng rất thích thú mà nở luôn một nụ cười tươi với cậu ta. Sau đó anh ta cũng nhắc chuyện Sakura là vì tinh tú khi đã tới với thị trấn này. Và nếu có chuyện gì thì anh ấy sẽ giao lại Endo cho cậu ta. Bởi vì tên đó hiếm khi chú ý người khác, nhưng đã để ý là sẽ theo tới cùng. Nghe xong Sakura cũng đồng ý luôn và Umemiya cũng chẳng có hứng thú gì với Endo nên ngay cả khi còn ở Furin thì anh ta và hắn cũng chưa đối đầu lần nào. Nhưng mọi người đều thắc mắc về việc anh từng nói đã giao chiến với nhóm Endo nhiều lần mà. Nhưng mà đó chỉ là nhóm của Endo và truyền thuyết vẫn còn một kẻ nữa. Theo Ume thì hắn còn mạnh hơn Endo nhiều và là kẻ mà anh ta chưa một lần đánh bại. Điều này làm tất cả cũng đứng hình và kẻ đó tên là Takishi Chika và có lẽ hắn chính là kẻ mạnh nhất trong lịch sử Fujin. Đến tối thì một cái bóng người bí ẩn bước ra từ cửa hàng tiện lợi, trên tay cầm cây kem đi lại phía cái hẻm. Đó chính là Endo và người phía trước mặt chính là Takishi. Một mình hắn ta đã hạ gục được hết tất cả và Takishi liền đặt một quả pháo lên rồi châm ngòi đốt nó bắn thẳng lên trời. Thế nhưng Takishi vẫn chưa chấp nhận được mọi thứ và lần sau hắn quay lại là muốn pháo được bắn cao hơn vậy nhiều.